Truyền lệnh cho toàn quân chính là tuyên bố cho toàn bộ quan Tây. Nếu thất tín, sẽ ảnh hưởng đến danh tiếng trong quân đội, khiến binh lính quan Tây sau này nghi ngờ lời hứa của La Dũng Võ. La Dũng Võ có thể đồng ý yêu cầu này của Lý Quân Sinh, hiển nhiên cũng là do tình thế khốn cảnh hiện tại không có cách giải quyết. Sau đó, La Dũng Võ dẫn Lý Quân Sinh rời khỏi đại soái phủ, đi đến doanh trại quân đội đóng quân ngoài thành Dũng Võ, trước mặt Lý Quân Sinh, truyền lệnh cho toàn quân quan Tây. Đạt được đảm bảo, Lý Quân Sinh yên tâm, cuối cùng cũng không úp mở, nói ra tin tức Lưu Cường đã chết. Cái gì? La Dũng Võ nghe Lý Quân Sinh nói, vừa mới ngồi xuống ghế, toàn thân bỗng nhiên đứng dậy, kinh ngạc nói, Lưu Cường chết, sao có thể? Cũng không trách La Dũng Võ kinh ngạc như vậy. Bây giờ là thời đại của 4 đại nguyên soái, 4 người họ đại diện cho đỉnh cao của vùng đất này. Cho dù lúc trước La Dũng Võ bị Lưu Cường giết cả nhà, phẫn nộ đến cực điểm, đã chuẩn bị sẵn sàng sống mái với Lưu Cường, nhưng trong lòng hắn lại rõ ràng, nếu Lưu Cường muốn chạy trốn, hắn không thể nào giết được đối phương. Trận đại chiến trước đó, có thể đánh Lưu Cường bị thương khi thể xác và tinh thần không ở trạng thái tốt nhất, đã là thắng lợi lớn nhất. Mà cho dù như thế, Lưu Cường bị thương lúc đó cũng không phải là tồn tại không phải cấp nguyên soái có thể giết. Bởi vậy, sau khi nghe Lý Quân Sinh nói, phản ứng của La Dũng Võ mới lớn như vậy. Trừ phi Lưu Cường đứng yên chịu pháo kích, không thì có thể giết chết Lưu Cường, chỉ có tồn tại cấp nguyên soái. Chẳng lẽ là hai đại soái khác đã ly gián giữa bọn họ? Trong nháy mắt, La Dũng Võ suy nghĩ rất nhiều. Bất quá, điều này đều dựa trên điều kiện tiên quyết Lưu Cường thực sự đã chết. Hắn vẫn chưa tin Lưu Cường lại chết dễ dàng như vậy. Chỉ thấy La Dũng Võ sau khi kinh ngạc đứng dậy, rất nhanh bình tĩnh lại, hai mắt nheo lại nhìn Lý Quân Sinh, ngươi nói có bằng chứng không? Lý Quân Sinh đã sớm đoán được La Dũng Võ sẽ hỏi như vậy, cười nhẹ, nói, đây là đương nhiên, ta có thi thể Lưu đại soái làm chứng. Đại soái chỉ cần cho ta một số người và xe, ta sẽ mang thi thể Lưu đại soái đến cho ngài xem. Nhìn Lý Quân Sinh tính toán trước như vậy, La Dũng Võ không khỏi có chút do dự, chẳng lẽ Lưu Cường thật sự đã chết? Cau mày, trầm ngâm một lát, La Dũng Võ cuối cùng gật đầu nói, tốt, ta sẽ cho ngươi một số người, ngươi lập tức mang thi thể Lưu Cường đến gặp ta. La Dũng Võ vốn định đích thân đi, nhưng lại lo lắng đây có thể là kế điệu hổ ly sơn của Lưu Cường, cho nên cuối cùng hắn vẫn lựa chọn chờ đợi. Rất nhanh, một đội người theo lệnh của La Dũng Võ lái 2 chiếc xe Jeep màu xanh tập hợp. Sau đó, dưới sự chỉ đường của Lý Quân Sinh, đoàn người này hướng về biên giới Quan Tây và Quan Nam mà đi. 2 ngày sau, đội ngũ này trở về, đồng thời mang theo thi thể to lớn, bị đánh đến biến dạng, cứng đờ của Lưu Cường. Cũng may thời tiết giá lạnh, thi thể được bảo quản tương đối tốt, không bị thối rữa. Khi thi thể Lưu Cường được khiêng xuống từ xe Jeep, bày ra trước mặt La Dũng Võ, cho dù thi thể này đã bị đánh đến biến dạng, nhưng với tư cách là 4 đại nguyên soái, đối đầu gay gắt nhiều năm, La Dũng Võ vẫn từ nhiều chi tiết nhận ra, thi thể trước mặt quả thật chính là Lưu Cường. Thật là ngươi. Là địch mấy chục năm, thường xuyên hận không thể đối phương chết đi, nhưng khi thi thể Lưu Cường bày ra trước mặt, La Dũng Võ vẫn không nhịn được một trận bàng hoàng. Rất lâu sau, La Dũng Võ mới từ trạng thái đó hoàn hồn, sau đó, vẻ mặt hắn trở nên lạnh lùng. Đã Lưu Cường đã chết, vậy không cần phải nói quy tắc nguyên soái gì với quân đội Quan Nam nữa. Lập tức chuẩn bị xe, ta đi biên giới. La Dũng Võ lập tức ra lệnh. Ách, đại soái đi biên giới làm gì? Có sĩ quan ngạc nhiên hỏi. La Dũng Võ lạnh lùng nhìn người này, nói, đi biên giới, giết Trần Hào. La Dũng Võ từ Dũng Võ Thành đón xe đến biên giới Quan Tây và Quan Nam. La Dũng Võ muốn trước mặt toàn quân Quan Nam, tại chỗ đánh chết ký chủ, để áp chế sĩ khí Quan Nam đại quân, sau đó từng bước xâm chiếm toàn bộ Quan Nam. Quan Nam hành tỉnh, Nam Lĩnh Thành. Trên tường thành, Tô Lăng đứng sừng sững, vẻ mặt hờ hững nhìn về phương xa. Khi những dòng chữ mà hắn vốn đã biết hiện lên trong đầu, khóe miệng hắn rốt cuộc cong lên ý cười. Cuối cùng cũng đến. Trải qua 3 tháng tích lũy, danh vọng đã đủ, tiếp theo chỉ cần một cơ hội chứng minh thực lực, sau đó thuận lý thành chương trở thành đại soái mới của Quan Nam, kế nhiệm Lưu Cường. Vì thế, hắn đặc biệt sai người đến thôn trang nhỏ nơi Lý Quân Sinh ở dán lệnh truy nã, sau đó lấy thi thể Lưu Cường làm mồi nhử, khiến đối phương đem tin tức này tiết lộ cho các nguyên soái khác. Chính là vì chờ đợi cơ hội này, trước mặt toàn quân Quan Nam thể hiện thực lực. Đến lúc đó, chờ hắn đánh lui La Dũng Võ, thực lực được công nhận, trở thành đại soái mới, liền có thể thỏa sức vơ vét Quan Nam hành tỉnh. Sau đó dùng số tiền này mua máy bay, luyện đăng Thiên Lâm thần công đến đệ tam cảnh, hắn liền có thể thực sự vô địch. Tất cả đều nằm trong kế hoạch của hắn. Trần Tư lệnh nghĩ tới chuyện vui gì sao? Trên tường thành, khi Tô Lăng lộ ra ý cười vì kế hoạch thuận lợi, Thích Gia Sinh đứng bên cạnh thấy vậy, liền cười hỏi. Bây giờ, Tô Lăng đã là tổng tư lệnh một quân, bên cạnh cũng có phó quan riêng, đó chính là Thích Gia Sinh, người trước kia giúp Tô Lăng chấp hành kế hoạch, hộ tống Nhâm Nham và gia đình đến Quan Tây. Vị binh sĩ đội trưởng này, từ khi Tô Lăng ở Quan Nam thành càn quét võ quán môn phái đã đi theo hắn, ban đầu dưới sự dẫn dắt của Tô Lăng, giao chiến với Lý Quân Sinh, ngộ sát con trai La Dũng Võ là La Tân Thành, Tô Lăng đã bảo đối phương tránh đi. Đối phương cũng rất nghe lời, dẫn theo những người còn lại trốn trong núi lớn, sống cuộc sống hoang dã cầu sinh mấy tháng. Thấy đối phương nghe lời như vậy, Tô Lăng sau khi quân đội lớn mạnh, liền gọi đối phương ra khỏi núi,
làm phó quan bên cạnh. Hiện tại, trách nhiệm hàng ngày của Thích Gia Sinh là dẫn theo 2 đội nhân mã theo Tô Lăng, bảo vệ an toàn cho Tô Lăng. Đương nhiên, Thích Gia Sinh là tâm phúc từ khi Tô Lăng còn chưa là gì, biết rõ thực lực cá nhân của Tô Lăng không cần bọn họ bảo vệ. Nhưng binh thương dễ tránh, ám tiễn khó phòng, việc họ cần làm là vì tư lệnh nhà mình ngăn chặn mọi khả năng bị bắn lén. Giống như bây giờ, trên tường thành, xung quanh Tô Lăng đều có binh lính đứng gác, gần như phong tỏa mọi góc chết. Tầm quan trọng của Tô Lăng đối với Quan Nam đại quân bây giờ có thể sánh ngang, thậm chí vượt qua Lưu đại soái. Cho nên, Quan Nam trên dưới đều bảo vệ Tô Lăng rất tốt. Mặc dù Tô Lăng kỳ thật không cần họ bảo vệ, bất kỳ ai muốn hại hắn đều sẽ bị hắn vốn đã biết báo trước, nhưng hắn tự nhiên sẽ không thể hiện ra, liền mặc kệ những người này. Đúng vậy, nghĩ đến chuyện vui. Nghe Thích Gia Sinh hỏi, Tô Lăng gật đầu cười, sau đó nói, Gia Sinh, truyền lệnh xuống, chuẩn bị xuất binh. Bây giờ đã qua 7 ngày kể từ khi đoạt lại Nam Lĩnh thành. Ngoại trừ ngày đầu tiên, Quan Nam đại quân tổ chức đốt đuốc chúc mừng, 6 ngày sau đó, tất cả binh sĩ Quan Nam đều kích động, mong muốn xuất binh tiến đánh Quan Tây. Trước kia là Quan Tây đại quân đánh cho họ tan tác, xâm lấn Quan Nam. Hiện tại, họ đã đoạt lại thành thị đã mất, tất cả binh sĩ đều mong đợi xâm lấn Quan Tây. Nhưng đáng tiếc, Tô Lăng vẫn chưa lên tiếng, điều này khiến các binh sĩ Quan Nam nhất thời có chút khó chịu. Bất quá, ấn tượng Tô Lăng dụng binh như thần đã in sâu trong lòng người, các binh sĩ Quan Nam cũng không nghi ngờ quyết định của hắn, chỉ là sự mong đợi này sau 6 ngày ấp ủ đã sắp bùng nổ. Ngay cả Thích Gia Sinh bên cạnh cũng vậy, trong lòng vô cùng mong đợi xâm lấn Quan Tây. Bởi vậy, khi nghe Tô Lăng bảo hắn truyền lệnh chuẩn bị xuất binh, hắn trừng lớn mắt, sau đó mừng rỡ cúi chào đáp, "Vâng." Sau đó, Thích Gia Sinh liền phái người truyền lệnh xuất binh xuống dưới. Lập tức, toàn bộ binh lính và quân quan Quan Nam trong và ngoài Nam Lĩnh thành đều hò reo sung sướng. Ngay sau đó, Quan Nam đại quân bắt đầu tập kết. Cùng lúc đó, La Dũng Võ cũng đón xe đến biên giới Quan Tây và Quan Nam. "Tốt, dừng ở đây." Trên con đường hoang vắng, theo một giọng nói trầm vang lên, chiếc xe Jeep từ từ dừng lại. Sau đó, liền thấy từ ghế sau xe Jeep, một bóng dáng cao hơn 2 mét, cơ bắp cuồn cuộn, một cánh tay còn to hơn bắp chân người thường, bước xuống. Bóng dáng to lớn này, không ai khác chính là La Dũng Võ. Khác với trước kia, khi thì mặc quân phục nguyên soái màu lam, khi thì mặc áo lót mỏng, hôm nay La Dũng Võ mặc một chiếc áo lót kim loại màu vàng nhạt, để lộ hai cánh tay tráng kiện, phía dưới là một chiếc quần đũi to, bên ngoài quần là 2 đôi nẹp chân và bao chân bằng kim loại màu vàng nhạt, buộc trên đùi và bàn chân. Đồng thời, trên đầu La Dũng Võ còn đội một chiếc mũ giáp kim loại, bề ngoài màu vàng nhạt, chỉ để lộ khuôn mặt. Nhìn qua, La Dũng Võ mặc bộ đồ này giống như một chiến thần mặc giáp vàng. "Đại soái, thật sự không cần chúng ta đi cùng ngài sao?" Sau khi La Dũng Võ bước xuống xe, sĩ quan lái xe lo lắng hỏi. La Dũng Võ trầm giọng nhìn hắn, trả lời, "Các ngươi đi cùng chỉ vướng víu, một mình ta là đủ." Nói xong, La Dũng Võ nghiêng người, vươn tay nắm lấy một vũ khí hạng nặng từ ghế sau. Đây là một vũ khí có hình dáng kỳ lạ, cán cầm ở giữa, 2 đầu là lưỡi đao rộng, phảng phất như 2 thanh đại đao ghép chui vào nhau. "Các ngươi đợi ta ở đây là được." Cầm vũ khí xong, La Dũng Võ dặn dò sĩ quan lái xe một câu, rồi đi ngược chiều xe, về phía trước. Đầu tiên là đi bộ, sau đó bước chân dần dần nhanh hơn, biến thành chạy, cuối cùng trực tiếp chạy hết tốc lực. Oanh! Theo La Dũng Võ chạy, sức mạnh kinh khủng ẩn chứa trong thân hình to lớn cũng bộc phát, La Dũng Võ trực tiếp tạo ra một trận cuồng phong, thổi cây cỏ xung quanh lay động, đồng thời, thân hình nhanh đến mức chỉ có thể nhìn thấy một bóng mờ. Chỉ trong chớp mắt, La Dũng Võ đã biến mất khỏi tầm mắt của đám sĩ quan lái xe, mà những quân quan này đều nhìn về phía La Dũng Võ rời đi, vẻ mặt đầy ngưỡng mộ và sùng bái. Nam Lĩnh thành, đại quân tập kết, hơn 1 vạn binh sĩ tụ tập, ken đặc, chiếm hết đường phố dưới tường thành Nam Lĩnh. Vốn dĩ có hơn 3 vạn, nhưng đoạt lại 8 tòa thành cũng phải có quân trú thủ, thế là mỗi tòa thành để lại 2.000 binh sĩ, 7 tòa thành mất 14.000. Bởi vậy, bây giờ tập kết tại Nam Lĩnh thành chỉ còn hơn 1 vạn, chưa đến 20.000. Bất quá, đừng thấy chỉ có hơn 1 vạn chưa đến 20.000, nhưng nhiều người như vậy tập trung lại, vẫn là một mảng đen kịt. Giờ phút này, hơn 1 vạn chưa đến 2 vạn người này, toàn bộ đều đứng thẳng tắp trên đường phố dưới tường thành Nam Lĩnh. Sau đó ngẩng đầu, vẻ mặt sùng bái nhìn Tô Lăng đứng trên tường thành, chỉ chờ Tô Lăng ra lệnh, họ sẽ lập tức xuất phát, đánh vào Quan Tây. Mà Tô Lăng đứng trên tường thành Nam Lĩnh, nhìn đám người ken đặc phía dưới, vừa nhìn những dòng chữ mà hắn vốn đã biết về việc La Dũng Võ từ biên giới 2 tỉnh lao đến, vừa phát biểu diễn thuyết nhiệt huyết, trì hoãn thời gian. Cuối cùng, khi La Dũng Võ sắp đến Nam Lĩnh thành, Tô Lăng mới nhanh chóng kết thúc bài diễn thuyết, sau đó đứng trên tường thành cao giọng ra lệnh, "Tốt, ta không nói nhiều nữa, trận chiến này, Quan Nam ta tất thắng. Xuất phát." Tất thắng. Nghe lệnh xuất phát, hơn 1 vạn, gần 20.000 binh lính tập kết trong Nam Lĩnh thành, đồng thanh hô lớn tất thắng. Sau đó, vạn người cùng di chuyển, rầm rộ rời khỏi cổng thành Nam Lĩnh, hướng về Quan Tây mà đi. Nhưng khi hơn 1 vạn người này mới xuất phát, ra khỏi cổng thành không xa, đột nhiên, phía trước đội ngũ, 10 mấy binh sĩ Quan Nam đóng quân ngoài thành, mình đầy máu hoảng hốt chạy đến, vừa chạy, vừa hoảng sợ hét lớn, "Cứu, cứu mạng! Quái vật tấn công!" Biến cố bất ngờ,
khiến các binh sĩ phía trước sững sờ. Nhưng còn không chờ họ hoàn hồn, đột nhiên, phía xa một bóng người bỗng nhiên lao tới, trong tay điên cuồng xoay tròn một cối xay gió tỏa hàn quang. Trong khoảnh khắc đuổi kịp mười mấy binh sĩ Quan Nam kia, rồi vung cối xay gió trong tay. Phập phập, phập phập, phập phập. Theo từng tiếng vũ khí chém vào da thịt vang lên, mười mấy binh sĩ Quan Nam kia lần lượt bị cối xay gió trên tay bóng người đó chém đứt tay chân, máu tươi bắn tung tóe. Mà bởi vì bóng người này đồ sát mười mấy binh sĩ Quan Nam, tốc độ của nó cũng chậm lại, khiến mọi người thấy rõ diện mạo. Cao hơn 2 mét, cơ bắp cuồn cuộn, mặc giáp vàng, tay cầm đại đao hai lưỡi, toàn thân đẫm máu đứng trước đội quân vạn người, vẻ mặt khát máu liếm môi, đầy hưng phấn. Người này không ai khác, chính là La đại soái từ biên giới đánh tới. Đều ở đây cả sao? Giết người đến hưng phấn, La đại soái nhìn đội quân vạn người tập kết trước mặt, không hề sợ hãi, ngược lại kích động. Vừa hay trước mặt các ngươi, binh sĩ Quan Nam, chém chết Trần Hào, làm nhụt nhuệ khí của các ngươi. Nói xong, ánh mắt La Dũng Võ nhanh chóng tìm kiếm xung quanh, rất nhanh, La Dũng Võ khóa chặt Tô Lăng đứng trên tường thành Nam Lĩnh, cười nói, ở kia. Nghe La Dũng Võ nói, lại thấy cảnh La Dũng Võ tàn sát mười mấy binh sĩ Quan Nam vừa rồi, các binh sĩ Quan Nam phía trước đội quân vạn người lập tức biến sắc. Địch tập, có binh sĩ lớn tiếng hô, đồng thời nhanh chóng tháo súng trên lưng xuống, chuẩn bị bắn chết La đại soái. Đáng tiếc, La đại soái nói xong, đã lao vào đội quân vạn người như hổ vào bầy dê, như trước đó, điên cuồng xoay tròn đại đao hai lưỡi trong tay, múa quanh thân, phảng phất như một cỗ máy cắt kim loại, chém binh lính Quan Nam xung quanh thành từng mảnh thịt nát. Phập phập, phập phập, phập phập, phập phập. Cảnh tượng máu tanh khủng khiếp này, trong nháy mắt khiến binh lính Quan Nam xung quanh sợ hãi, vô thức lùi lại. Cũng có một số binh sĩ còn giữ được tỉnh táo, vội vàng tháo súng trên người xuống, mở chốt an toàn, bắt đầu bắn về phía La đại soái. Đoàng, một tiếng súng vang lên, đánh vào giáp vàng trên người La đại soái, tóe ra một tia lửa, rồi bật ra xung quanh, bắn chết một chiến hữu. Mà theo tiếng súng, càng nhiều binh sĩ tỉnh táo lại, cũng tháo súng trên người xuống, bắt đầu bắn về phía La đại soái. Đoàng, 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 đoàng. Liên tiếp tiếng súng vang lên, từng viên đạn bắn về phía La đại soái. Đáng tiếc, phần lớn những viên đạn này đều bắn vào giáp vàng trên người La đại soái, tóe ra tia lửa, rồi bật ra, bắn trúng binh lính Quan Nam khác. Mà cho dù bắn trúng những nơi không có giáp vàng bảo vệ trên người La đại soái, những viên đạn này cũng khó có thể xuyên thủng da La Dũng Võ, chỉ gây ra một chút cảm giác đau. La đại soái vốn không để ý binh lính Quan Nam xung quanh, đại đao hai lưỡi trong tay La Dũng Võ điên cuồng múa, chẳng qua là để dọn đường. Một con đường máu, dưới sự điên cuồng của đại đao hai lưỡi, rất nhanh đã được khai thông. La Dũng Võ chạy trên con đường máu này, không ngừng lấy mạng binh lính Quan Nam, lao thẳng về phía Nam Lĩnh thành, đồng thời, La Dũng Võ còn ngẩng đầu, nhìn Tô Lăng đứng trên tường thành Nam Lĩnh, nở nụ cười dữ tợn, tàn nhẫn, muốn dùng điều này uy hiếp Tô Lăng. Đáng tiếc, Tô Lăng trên tường thành, vẻ mặt vẫn hờ hững, không hề sợ hãi. Tư lệnh, mau trốn đi, người này là Quan Tây La đại soái. Quan Nam chúng ta, ngoại trừ Lưu đại soái, không ai có thể chống lại hắn. Thích Gia Sinh đứng bên cạnh Tô Lăng, nhìn La đại soái tàn sát bằng sức mạnh phi thường phía dưới, mặt không còn chút máu, run giọng nói. Thế nhưng, Tô Lăng, người tự tay chủ tính tất cả, sao có thể nghe theo? Chỉ thấy Tô Lăng quay đầu nhìn Thích Gia Sinh, trầm giọng nói, ai nói với ngươi không ai có thể chống lại hắn? Hả? Nghe Tô Lăng nói, Thích Gia Sinh sững sờ, quay đầu nhìn Tô Lăng, tư lệnh. Nói được hai chữ, Thích Gia Sinh liền không nói nữa. Trong lòng hắn, mặc dù tư lệnh nhà mình thực lực rất mạnh, nhưng nếu so với 4 đại nguyên soái, e rằng vẫn có chút chênh lệch. Điểm này, người tinh ý chỉ cần nhìn hình thể là có thể nhận ra. Hắn muốn thuyết phục Tô Lăng, nhưng lại sợ mất mặt Tô Lăng. Tô Lăng không để ý đến nữa, sau khi La đại soái tàn sát một trận, phô trương sức mạnh khủng khiếp phi thường cấp nguyên soái, hắn biết đã đến lúc mình ra tay. Lúc này, binh lính Quan Nam đang tuyệt vọng trước sức mạnh khủng khiếp của La đại soái, trong lòng đã có bất mãn vì Lưu đại soái không xuất hiện chống lại La đại soái, vô cùng cần một vị cứu tinh xuất hiện. Nếu để La đại soái giết thêm người rồi mới ra tay, sẽ không ổn, sẽ khiến một số binh sĩ oán trách, trách hắn sao không ra tay sớm hơn. Hiện tại thì vừa vặn, La đại soái đã phô trương thực lực phi thường cấp nguyên soái, lại chỉ mới xuất hiện mấy hơi thở, người cũng chưa xông vào Nam Lĩnh thành, có thể nói là vừa đúng lúc. Nghĩ vậy, Tô Lăng không do dự nữa, đi về phía hai khối cửa được bọc vải, dựa vào tường thành. Chuẩn bị chạy trốn sao? Dưới tường thành, La Dũng Võ vẫn luôn ngẩng đầu nhìn chằm chằm Tô Lăng trên tường thành, thấy Tô Lăng rời đi, lập tức cười khẩy. Cũng đúng, sau khi chứng kiến sức mạnh khủng khiếp phi thường cấp nguyên soái, cho dù bề ngoài có bình tĩnh đến đâu, trong lòng chắc chắn cũng sẽ vô cùng bất lực, chạy trốn là chuyện bình thường. La Dũng Võ không bỏ qua cơ hội này để làm nhụt nhuệ khí của binh lính Quan Nam, cười lớn nói, ha ha ha, tổng chỉ huy tư lệnh của các ngươi đã bỏ chạy, các ngươi còn ở đây ngoan cố chống cự. Thế nhưng, tiếng cười của La Dũng Võ chưa kéo dài bao lâu, đột nhiên, vút, trong tầm mắt, một bóng người bỗng nhiên từ trên tường thành phóng xuống, tốc độ cực nhanh. Hử, La Dũng Võ nhíu mày, thân hình trong nháy mắt phản ứng, nhảy lùi lại né tránh. Rầm, một tiếng trầm đục vang lên. Một tấm khiên sắt lớn như cánh cửa phóng xuống,
cắm sâu hơn một thước vào mặt đất nơi La Dũng Võ vừa đứng, chặn đường tàn sát của La Dũng Võ, tách La Dũng Võ và binh lính Quan Nam ra, giúp binh lính Quan Nam xung quanh có thể thở phào. Ngay sau đó, một bóng người cũng từ trên tường thành cao khoảng 10 mét nhảy xuống, phịch một tiếng, rơi xuống đất phía sau tấm khiên sắt lớn, trước mặt đám binh lính Quan Nam. Mượn tư thế khom người hóa giải lực quán tính, bóng người này từ từ đứng lên, ánh mắt nhìn thẳng La Dũng Võ, phẫn nộ quát: "La đại soái, hai quân giao chiến, mỗi người dựa vào thủ đoạn, đây là quy tắc do 4 đại nguyên soái định ra, ngươi đích thân ra tay tàn sát quân Quan Nam ta, ngươi đây là không tuân thủ quy tắc." Trong khi nói, trong tay người này còn cầm một tấm khiên sắt lớn gần bằng chiều cao của hắn, cộng thêm tấm khiên phía trước, chính là hai tấm khiên lớn như cửa. Bất quá, khác với màu đen trước đó, bây giờ Tô Lăng đã sơn hai tấm khiên này một lớp sơn đỏ, vẽ hoa văn tinh xảo, nhìn bắt mắt hơn nhiều. Hơn nữa, lần trước trong vạn quân lấy thủ cấp Chu Chính Kỳ, khói lửa chiến tranh dày đặc, tầm nhìn hạn chế, 5.000 quân Quan Nam tham chiến, kỳ thật sau đó trong chiến tranh đã chết gần hết, mà hình thể của Tô Lăng bây giờ cũng là hình thể người thường, bởi vậy, xung quanh không ai liên hệ hai tấm khiên này với cuộc tấn công của La đại soái trước đó. Ha ha ha, ngươi đã nói, đây là quy tắc giữa 4 đại nguyên soái, bây giờ Lưu đại soái của các ngươi đã chết, các ngươi không có tư cách nói quy tắc với ta. Nghe Trần Hào nói, La Dũng Võ cười lớn, cảm thấy đối phương đang chủ động cung cấp cho La Dũng Võ cơ hội đả kích nhuệ khí Quan Nam đại quân. Nhất thời, trong lòng La Dũng Võ còn có chút không nỡ giết đồng đội tốt như vậy. Cái gì? Đại soái chết? Sao có thể? Quả nhiên, theo La Dũng Võ bắt lấy lời Tô Lăng, thuận thế nói ra tin tức Lưu đại soái bỏ mình, binh lính Quan Nam xung quanh từng người biến sắc, phản ứng kịch liệt. Tô Lăng cũng biến sắc, ánh mắt nhìn chằm chằm La Dũng Võ, nghiêm nghị nói, không thể nào. Đại soái thần uy cái thế, sao có thể chết? Ngươi nói dối. Nếu hắn không chết, vì sao đến giờ còn không xuất hiện? La Dũng Võ nghe vậy, cười hỏi ngược lại một câu, trận chiến giữa ta và hắn, các ngươi chỉ biết hắn mất tích, nhưng đó chẳng qua là ta muốn các ngươi biết. Trên thực tế, trận chiến đó hắn đã sớm bị ta chém chết, chỉ là ta cũng bị trọng thương, vì dưỡng thương mới tung tin giả mê hoặc bên ngoài. Bây giờ, trải qua mấy tháng tĩnh dưỡng, thương thế của ta đã khỏi, mà thi thể đại soái của các ngươi đang ở trong phủ của ta, hiện tại, ta cho các ngươi Quan Nam hai lựa chọn, đầu hàng hoặc là chết. Lời nói nửa thật nửa giả, từ miệng La Dũng Võ nói ra, khiến binh lính Quan Nam xung quanh sắc mặt biến ảo. Có binh sĩ sĩ quan lập tức lên tiếng, ngươi nói dối. Hơn 3 tháng trước, Trần Tư lệnh đích thân mang theo thủ dụ của đại soái đến, tiếp quản quân Quan Nam ta. Nếu đại soái thực sự đã chết, hắn làm sao có thể mang theo thủ dụ của đại soái đến đây? Nghe binh lính này nói, La Dũng Võ cười khẩy, nói, ngươi hỏi Trần Tư lệnh của các ngươi xem, hắn có thật sự nhận được thủ dụ của Lưu đại soái không? Khi nhìn thấy thi thể Lưu Cường, La Dũng Võ đã rõ, thông tin Trần Hào nhận được thủ dụ của Lưu Cường, căn bản là giả. Đối phương hiển nhiên là kẻ tài cao gan lớn, thừa dịp Lưu Cường mất tích, dựa vào thứ gì đó lấy được từ trên người Lưu Cường. Lại thêm lúc đó Quan Nam đại quân bắt đầu tan rã, hận không thể có người đứng ra gánh vác trách nhiệm, nên đã đục nước béo cò, chiếm chức tổng chỉ huy. Sau đó cũng dựa vào năng lực cầm quân xuất thần nhập hóa, ngồi vững vị trí này. Nhưng hiển nhiên, đối phương chắc chắn chưa từng gặp Lưu Cường, điểm này không cần nghi ngờ. Quả nhiên, sau khi La Dũng Võ nói câu này, Trần Hào phía trước rơi vào trầm mặc. Một lát sau, liền thấy Trần Hào vẻ mặt áy náy nói với binh lính Quan Nam xung quanh, xin lỗi các vị, lúc trước ta quả thật chưa từng gặp Lưu đại soái. Lời vừa nói ra, cơ bản đã xác nhận lời La Dũng Võ. Lưu đại soái Quan Nam, e rằng đã thực sự chết. Nhất thời, binh lính Quan Nam xung quanh vẻ mặt đầy tuyệt vọng. Không có Lưu đại soái, Quan Nam làm sao ngăn cản 3 đại nguyên soái khác xâm chiếm? Không nói đâu xa, ngay trước mắt La đại soái, nếu không có pháo trận bày sẵn, hơn 1 vạn người bọn họ căn bản không làm gì được đối phương. Giờ khắc này, quân tâm Quan Nam đại quân dao động. Thấy cảnh này, La đại soái cảm thấy đã đủ, liền chuẩn bị động thủ, giết chết Trần Hào trước mắt, triệt để đè bẹp nhuệ khí Quan Nam đại quân. Thế nhưng, Tô Lăng đối diện cũng cảm thấy thời cơ đã chín muồi. Mượn miệng La Dũng Võ nói ra tin Lưu đại soái chết, để Quan Nam đại quân biết Quan Nam không còn tồn tại cấp nguyên soái. Hắn đã trở thành hy vọng cuối cùng trong lòng Quan Nam đại quân, là thời điểm xoay chuyển tình thế, thể hiện thực lực chân chính. Chỉ thấy Tô Lăng hắng giọng, thu hút ánh mắt của binh lính Quan Nam, rồi cao giọng nói, các vị, xin yên tâm, Lưu đại soái mặc dù đã qua đời, nhưng Quan Nam vẫn sẽ không diệt vong. Chỉ cần có ta, Trần Hào, Quan Nam vẫn là Quan Nam, sẽ không bị nơi khác chiếm đoạt. Lời nói của Tô Lăng khiến binh lính xung quanh nhìn nhau, nhất thời không biết nói gì. La đại soái vừa rồi thể hiện sức mạnh phi thường, họ không biết Tô Lăng lấy gì để chống lại, bất quá, trong 3 tháng này, năng lực dụng binh xuất thần nhập hóa của Tô Lăng cũng khiến họ có chút hy vọng. Có lẽ, Trần Tư lệnh cũng có chuẩn bị cho tình huống này. Khi binh lính Quan Nam xung quanh dâng lên chút hy vọng, La đại soái mang theo đại đao 2 lưỡi, cười gằn đi tới, có ngươi thì Quan Nam sẽ không bị chiếm đoạt, vậy ngươi không còn thì sao? Nói xong, đại đao 2 lưỡi trong tay La Dũng Võ lại xoay tròn, biến thành cối xay gió đoạt mệnh trước đó không ngừng lấy mạng binh lính Quan Nam. Vù, một trận gió mạnh nổi lên, thổi tóc và quần áo binh lính Quan Nam xung quanh bay phấp phới. Tô Lăng đứng mũi chịu sào,
bị thổi đến da mặt rung động như sóng. Cảnh tượng này khiến binh lính Quan Nam xung quanh không khỏi tuyệt vọng lần nữa. Đúng lúc này, Tô Lăng lại lên tiếng. Tô Lăng cười khẽ nói, ta sẽ luôn ở đây. Vừa dứt lời, Tô Lăng khẽ động tâm niệm, thiên địa hợp nhất sớm đã luyện đến thuộc lầu bỗng nhiên bộc phát. Oanh, một luồng khí tức cuồng bạo khủng khiếp bỗng nhiên từ trên người Tô Lăng tỏa ra. Rầm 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 rầm. Theo tiếng vang trong cơ thể, hình thể của Tô Lăng cũng với tốc độ mắt thường có thể thấy, cơ bắp bành trướng, thân hình cao lớn, trong khoảnh khắc hình thể trở nên không khác gì La Dũng Võ. Sau đó, Tô Lăng một tay nắm lấy tấm khiên sắt lớn màu đỏ cắm dưới đất, rút tấm khiên đeo trên cánh tay kia ra, tấm khiên lớn vốn giống như cửa, lúc này trên người Tô Lăng trở nên vừa vặn hơn. Thấy cảnh này, binh lính Quan Nam xung quanh mở to hai mắt, mà La Dũng Võ vốn đang múa đại đao hai lưỡi, cười gằn đi về phía Tô Lăng, thân hình bỗng nhiên khựng lại, con ngươi co rút mạnh. Hai tấm khiên sắt lớn này, hình thể chỉ có nguyên soái mới có được. Một tia sáng chợt lóe lên trong đầu La Dũng Võ. Trong đầu La Dũng Võ oanh một tiếng, trong nháy mắt sâu chuỗi rất nhiều chuyện tưởng chừng kỳ quặc. Thì ra là ngươi. Giờ khắc này, La Dũng Võ hiểu rõ những biểu hiện dị thường của Lưu Cường, đồng thời cũng biết ai là kẻ đã không ngừng châm ngòi ly gián giữa La Dũng Võ và Lưu Cường. Một cơn giận bị người khác đùa giỡn, trong nháy mắt bùng lên trong lòng La Dũng Võ. Oanh! Đại đao hai lưỡi trong tay La Dũng Võ, tốc độ xoay tròn đột ngột tăng vọt, trực tiếp tạo ra một trận cuồng phong. Lão tử giết ngươi! Gầm lên giận dữ, La Dũng Võ lao tới, trực tiếp hóa thành một bóng mờ bắn nhanh về phía Tô Lăng. Tô Lăng thấy vậy, đáy mắt cũng lộ vẻ hưng phấn, thân hình cũng chuyển động theo. Oanh! Luyện thành sát bất lưu hành đệ tam cảnh, lực lượng và nhanh nhẹn của Tô Lăng đã vượt qua 7. Lại thêm thiên địa hợp nhất bộc phát, lực lượng tăng phúc 1.5 lần, lực lượng của Tô Lăng đã phá 10, tiếp cận 11. Đây đã là thực lực cấp nguyên soái. Theo lực lượng bộc phát, Tô Lăng cũng lao ra, hóa thành một bóng đỏ, nghênh chiến La Dũng Võ. Sau một khắc, một đen một đỏ, hai bóng dáng khổng lồ va vào nhau. Choang, một tiếng vang như chuông lớn, trong nháy mắt khuấy động bốn phía. Tất cả mọi người đều bị tiếng vang bất thình lình làm mang nhĩ đau nhức, vô thức bịt tai lại. Nhất là những binh lính Quan Nam ở gần, trực tiếp bị tiếng vang này chấn động đến hai tai choáng váng, không ngừng. Thế nhưng, đây mới chỉ là bắt đầu. Tô Lăng và La Dũng Võ va chạm một lần, bóng dáng của hai người cũng hiện ra, một người tay cầm đại đao hai lưỡi, từ các góc độ điên cuồng chém, múa nhanh như tàn ảnh, khiến người ta hoa mắt. Mà người kia thì cầm hai tấm khiên đỏ trong tay, một tấm khiên ngăn chặn các góc độ chém của đại đao hai lưỡi, một tấm khiên từ các khe hở tấn công đối phương bằng cạnh khiên. Choang, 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 choang. Tiếng kim loại va chạm liên tục vang lên, từng tia lửa từ đại đao hai lưỡi, hai tấm khiên đỏ và giáp vàng trên người La Dũng Võ không ngừng bùng nổ. Theo hai người kịch chiến, từng cơn cuồng phong lấy hai người làm trung tâm, không ngừng quét ra, thổi đến binh lính Quan Nam xung quanh mắt cũng khó mở ra. Cứ như vậy chiến đấu một lát, La Dũng Võ nhíu mày, bởi vì La Dũng Võ phát hiện, đại đao hai lưỡi của mình, dù chém từ góc độ nào, đều không thể chém trúng Tô Lăng, đối phương hai tay cầm hai tấm khiên sắt lớn kín kẽ, như bức tường thành. Ngược lại, tấm khiên trên tay kia của đối phương lại từ các khe hở đánh tới, không ngừng đánh vào người La Dũng Võ bằng cạnh khiên. Nếu đánh vào giáp vàng thì không sao, chỉ kích thích một trận âm thanh chói tai và tóe ra tia lửa, nhưng nếu đánh vào cánh tay lộ ra hoặc những nơi không có giáp vàng bao bọc, sẽ gây ra đau đớn. Mặc dù do đại đao hai lưỡi của La Dũng Võ kịp thời chém lại, đối phương không dám dùng hết sức, nếu không sẽ bị La Dũng Võ chém đứt cánh tay, bởi vậy loại đau đớn này không kịch liệt. Nhưng tích tiểu thành đại, nhất là đối phương còn liên tục tấn công vào một chỗ, điều này khiến La Dũng Võ vô cùng khó chịu. Lúc này, La Dũng Võ không muốn tiếp tục dây dưa với Tô Lăng nữa, sau một đao mạnh mẽ, từ trên xuống dưới, vừa nhanh vừa mạnh chém xuống, buộc đối phương phải dùng cả hai tay. Hai tấm khiên giao nhau để ngăn cản, La Dũng Võ nhanh chóng lùi lại, kéo dài khoảng cách, rồi điên cuồng xoay tròn đại đao hai lưỡi trong tay, một lần nữa tạo ra cối xay gió đoạt mệnh. Sau đó, La Dũng Võ ném mạnh cối xay gió đoạt mệnh trong tay về phía Tô Lăng. Vút, một tiếng xé gió chói tai, mang theo luồng khí lưu sắc bén màu trắng. Chỉ thấy đại đao hai lưỡi xoay tròn với tốc độ cao, cộng thêm lực ném mạnh kinh khủng vượt qua người thường hơn 10 lần của La Dũng Võ. Đại đao hai lưỡi trong nháy mắt biến thành một vòng tròn màu vàng lớn, phảng phất như máy cắt kim loại, mang theo sự sắc bén cực hạn chém về phía Tô Lăng, tốc độ cực nhanh. Hừ, thấy cảnh này, trong lòng Tô Lăng lập tức báo động, không dám khinh thường. Bởi vì, chiêu này chính là đòn sát thủ mà La Dũng Võ nghiên cứu nhiều năm. Tô Lăng đã thấy qua trong thông tin về cuộc đời của La Dũng Võ, Lưu Cường và hai nguyên soái khác. Vòng tròn màu vàng lớn này, độ sắc bén của nó tuyệt đối không phải sắt thường có thể ngăn cản. Nói không gì không cắt có lẽ hơi quá, nhưng với hai tấm khiên sắt lớn do thợ rèn bình thường dùng sắt thường chế tạo trong tay Tô Lăng, tuyệt đối không thể ngăn cản. Tô Lăng có thể né tránh, nhưng nếu vậy, người hứng chịu đòn tấn công này sẽ là binh lính Quan Nam phía sau hắn. Hắn không quan tâm sống chết của đám binh lính Quan Nam này, dù sao từ trước đến nay hắn không coi bất kỳ ai ở thế giới này là người khác cũng không được phép. Nhưng trước mặt bao người, nếu hắn né tránh, hình tượng trong mắt binh lính Quan Nam xung quanh sẽ giảm sút nhiều, ảnh hưởng đến kế hoạch tiếp theo của hắn. Nghĩ đến đây, Tô Lăng lập tức quyết định.
Chỉ thấy Tô Lăng không tránh không né, cánh tay trắng kiện trực tiếp vung lên cạnh của một tấm khiên sắt lớn trong tay, rồi ném mạnh về phía vòng tròn màu vàng mang theo sự sắc bén cực hạn. Vù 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 vù. Một trận âm thanh vù vù, theo tấm khiên sắt lớn ném ra ầm vang bộc phát. Tấm khiên sắt lớn màu đỏ cũng nhanh chóng xoay tròn, tạo ra âm thanh lớn, nghênh chiến vòng tròn màu vàng do La Dũng Võ ném ra. Chỉ có điều, do tấm khiên sắt lớn nặng hơn 200 cân, nên tốc độ xoay tròn của nó không nhanh, nhưng lại vô cùng nặng nề. Ngay sau đó, một giây sau, tấm khiên sắt lớn màu đỏ và vòng tròn màu vàng va vào nhau. Keng! Một tiếng vang thanh thúy, tấm khiên sắt lớn màu đỏ xoay tròn không nhanh, nhưng nặng nề hữu lực, trực tiếp biến dạng bắn sang một bên, rõ ràng không cùng cấp bậc với vòng tròn màu vàng xoay tròn tốc độ cao. Bất quá, theo tấm khiên sắt lớn màu đỏ bắn ra, quỹ đạo của vòng tròn màu vàng cũng bị lệch đi, bay lên cao hơn một chút. Tô Lăng thấy thế, lại bắt chước làm theo, ném mạnh tấm khiên sắt lớn màu đỏ còn lại. Keng! Lại là một tiếng vang thanh thúy truyền đến. Tấm khiên sắt lớn màu đỏ lại biến dạng bắn bay. Nhưng cùng lúc đó, quỹ đạo của vòng tròn màu vàng cũng hoàn toàn lệch đi, bay về phía tường thành Nam Lĩnh. Xoẹt! Theo một tiếng cắt chém sắc nhọn vang lên, vòng tròn màu vàng mang theo sự sắc bén cực hạn, chém vào viên đá trên tường thành Nam Lĩnh, một nửa lưỡi đao trực tiếp găm vào bên trong. Đây mới là mục đích cuối cùng của Tô Lăng. Hắn căn bản không trông cậy vào một tấm khiên sắt lớn do thợ rèn bình thường chế tạo có thể ngăn cản bí kỹ đối địch do tồn tại cấp nguyên soái như La Dũng Võ nghiên cứu phát minh ra. Hắn cũng không có ý định ngăn cản, mà chỉ cần làm lệch một chút quỹ đạo bay là đủ. Đây chính là tầm quan trọng của thông tin. Tô Lăng sau khi La Dũng Võ chú ý hắn, hai bên sinh ra liên quan, liền nhìn trộm thông tin về cuộc đời của đối phương, biết được bí kỹ đối địch của La Dũng Võ, cũng đã sớm nghĩ ra phương pháp ứng đối. Nếu như hắn không biết bí kỹ này của La Dũng Võ, vội vàng ứng đối e rằng sẽ chịu thiệt. Không giống như bây giờ, hắn trực tiếp hóa yếu thế thành ưu thế, khiến La Dũng Võ mất đi vũ khí. La Dũng Võ hiển nhiên cũng không ngờ, sau khi La Dũng Võ thi triển bí kỹ, kết quả cuối cùng lại thành ra thế này. La Dũng Võ ngẩng đầu nhìn vũ khí, một nửa lưỡi đao găm vào tường thành, nhất thời cau mày. Hiển nhiên, nếu La Dũng Võ muốn rút vũ khí ra, đối phương tuyệt đối sẽ không cho La Dũng Võ cơ hội này. Bất quá, đối phương hiện tại cũng không có vũ khí, mọi người đều trở lại vạch xuất phát. Phảng phất như nhìn thấu suy nghĩ của La Dũng Võ, Tô Lăng đưa tay ra sau, trong khoảnh khắc rút ra hai con dao găm từ bên hông, nắm trong tay. Sau đó, Tô Lăng nhìn La Dũng Võ, trầm giọng hỏi: "La đại soái, còn tiếp tục không?" La Dũng Võ trầm mặc. Hai tấm khiên sắt lớn cồng kềnh của đối phương đều khiến La Dũng Võ trở nên thần kỳ như vậy, liên tiếp có thể đánh trúng cơ thể La Dũng Võ từ các khe hở, nếu đổi thành hai con dao găm, hiển nhiên tổn thương đối với La Dũng Võ sẽ càng mạnh. Mặc dù dao găm thông thường đâm vào cơ thể La Dũng Võ trong nháy mắt sẽ bị bắp thịt của La Dũng Võ kẹp chặt, nhưng đối phương hiển nhiên sẽ không ngốc như vậy, mà sẽ khai thác các phương thức tấn công như cắt, cứa, rạch, không ngừng làm La Dũng Võ mất máu. Tiếp tục chiến đấu, La Dũng Võ tất nhiên chịu thiệt lớn. Bất quá, đối phương cũng có một khiếm khuyết chí mạng. Chỉ thấy La Dũng Võ ánh mắt âm trầm nhìn Tô Lăng, giọng nói trầm thấp: "Thể lực của ngươi không thể duy trì chiến đấu lâu." Trong cuộc giao phong ngắn ngủi, La Dũng Võ đã nhìn ra nhược điểm của Tô Lăng, đó chính là thể năng. Thuộc tính lực lượng tăng vọt sẽ tiêu hao cực lớn thuộc tính thể lực, La Dũng Võ có thể trong thời gian ngắn nhìn ra điểm này, quả nhiên không hổ là một trong 4 đại nguyên soái. Thế nhưng, nghe La Dũng Võ nói vậy, Tô Lăng lại chỉ khẽ cười nói: "Đúng vậy, thể năng đúng là nhược điểm của ta, nhưng La Dũng Võ, ngươi có phải quên gì không? Ta không cần liều mạng với ngươi, giống như ngươi muốn đi ta không giữ được ngươi, ngươi cũng không giữ được ta. Ngươi xác định muốn phá vỡ quy tắc giữa 4 đại nguyên soái." Tiếng gọi La Dũng Võ này khiến La đại soái lại rơi vào trầm mặc. Từ khi Tô Lăng thể hiện thực lực cấp nguyên soái, La Dũng Võ đã rõ ràng, đối phương đã đứng cùng độ cao với bản thân mình. Mặc dù đối phương có nhược điểm về thể năng, nhưng đối phương muốn đi trước khi nhược điểm xuất hiện, La Dũng Võ quả thật không giữ được. Mà từ một loạt mưu đồ của đối phương mà xem, đối phương hiển nhiên không phải loại người nhân từ, sẽ vì binh lính Quan Nam mà cưỡng ép ở lại. Ngược lại, có binh lính Quan Nam kiềm chế, đối phương còn sẽ có chút cố kỵ, bởi vì La Dũng Võ đã nhìn ra, một loạt mưu đồ này của đối phương cũng là vì trở thành nguyên soái thứ 5 của thế giới này. Nhưng nếu La Dũng Võ muốn uy hiếp bằng tính mạng binh lính Quan Nam ở đây, ép đối phương ở lại liều mạng, không những sẽ không được như ý, ngược lại sẽ phá hỏng kế hoạch trở thành nguyên soái của đối phương, từ đó triệt để đắc tội đối phương, chọc giận một cường giả cấp nguyên soái không bị ràng buộc. Đến lúc đó, một cường giả cấp nguyên soái không có bất kỳ ràng buộc nào trả thù, sẽ khủng khiếp đến mức nào. Bởi vậy, mặc dù biết là đối phương châm ngòi ly gián giữa La Dũng Võ và Lưu Cường, đùa bỡn La Dũng Võ, hại chết con trai và gia tộc La Thị, nhưng có người nhà lo lắng, La Dũng Võ cuối cùng vẫn có chút cố kỵ, không dám triệt để đắc tội đối phương. Nghĩ tới đây, trong lòng La Dũng Võ liền một trận bi ai. La Dũng Võ đã không còn là thiếu niên cô độc, không cố kỵ gì trước kia. Những năm này, càng ngày càng nhiều ràng buộc, khiến La Dũng Võ làm việc gì cũng phải cân nhắc. Cuối cùng, sau khi hít sâu một hơi, La Dũng Võ cưỡng chế lửa giận, ánh mắt nhìn chằm chằm Tô Lăng, nghiến răng nghiến lợi nói: "Trần đại soái thủ đoạn cao cường thật. Núi xanh còn đó, nước biếc chảy dài, sau này còn gặp lại." Nói xong,
La Dũng Võ liền quay người rời đi, không hề quay đầu lại. Tô Lăng nhìn bóng dáng đối phương rời đi, cũng không ngăn cản. Sau khi bóng dáng La Dũng Võ hoàn toàn rời đi, Tô Lăng quét mắt nhìn đám binh lính Quan Nam xung quanh, trên mặt lúc này mới chậm rãi lộ ra ý cười, nói: "Các vị, may mắn không làm nhục mệnh, Quan Nam đã được bảo vệ." Ồ, theo Tô Lăng nói một câu Quan Nam được bảo vệ, binh lính xung quanh nhao nhao reo hò. Bỗng nhiên, phía trên tường thành, một tiếng hô lớn truyền đến: "Đại soái, đại soái!" Binh lính đang hò reo nghe thấy, sau khi biết Lưu đại soái đã chết, Quan Nam chỉ có thể có một đại soái mới có thể chống lại ba tỉnh khác. Đồng thời khi La đại soái Quan Tây rời đi, mới nói từ Trần đại soái, thế là tất cả mọi người đều hô theo: "Đại soái, đại soái, đại soái, đại soái!" Ngày hôm đó, tiếng hô đại soái ở Nam Lĩnh Thành vang vọng chân trời. Đồng thời, một tin tức cũng lấy Nam Lĩnh Thành làm trung tâm, nhanh chóng truyền khắp 4 đại hành tỉnh. Lưu đại soái đã chết, nhưng cùng lúc đó, Quan Nam hành tỉnh cũng xuất hiện một vị đại soái mới, đó chính là Trần Hào, Trần đại soái. Trần Hào, Trần đại soái. Khi La Dũng Võ trở về Dũng Võ thành Quan Tây, đem tin tức này về, Lý Quân Sinh, người vốn chuẩn bị dùng tin Lưu đại soái chết đổi lấy phú quý, toàn thân kinh hãi suýt chút nữa nhảy dựng lên. Sao có thể? Tên cẩu tặc Trần Hào kia sao có thể trở thành đại soái mới? Điều này tuyệt đối không thể. Lý Quân Sinh khó tin, căn bản không chấp nhận được kết quả này. Trần Hào đã leo lên vị trí cao trong mộng cả đời của y, sao có thể tiến thêm một bước, trở thành vị trí nguyên soái mà y không dám hy vọng. Điều này tuyệt đối không thể. Nhưng La Dũng Võ nào quan tâm đến y, trực tiếp lạnh lùng liếc nhìn y, rồi ra lệnh cho binh lính Quan Tây xung quanh, giam hắn lại, ngày mai dẫn hắn đến mộ phần của Tân Thành, lấy đầu hắn tế Tân Thành trên trời có linh thiêng. La Dũng Võ đã từng hứa, chỉ cần Lý Quân Sinh mang đến tình báo có thể giúp La Dũng Võ giải quyết khốn cảnh trước mắt, sẽ không so đo chuyện con trai bị giết, đồng thời cho đối phương một cơ hội lập công. Tin tức này đã truyền lệnh cho toàn quân, nhất ngôn cửu đỉnh. Bất quá, tình hình bây giờ là tin tức Lưu đại soái đã chết mà Lý Quân Sinh mang đến, không giúp La Dũng Võ giải quyết khốn cảnh trước mắt, ngược lại khiến La Dũng Võ bị lợi dụng, thành tựu cho Quan Nam vị đại soái mới kia. Nghĩ tới đây, La Dũng Võ làm sao còn có thể có sắc mặt tốt với Lý Quân Sinh. Lý Quân Sinh nghe La Dũng Võ nói, sắc mặt trắng bệch, không còn chút máu, khi bị binh lính dẫn đi, y vẫn còn lẩm bẩm, không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Sau khi Lý Quân Sinh bị dẫn đi, La Dũng Võ mặt âm trầm trực tiếp đi vào thư phòng đại soái phủ, cầm điện thoại trong phòng lên, gọi một dãy số. Rất nhanh, điện thoại kết nối, một giọng nói uể oải từ trong ống nghe truyền đến, "Alo, ai?" "Là ta." La Dũng Võ trầm giọng nói, "La Dũng Võ." "À, hôm nay gió gì thổi tới, La đại soái lại nghĩ đến gọi điện thoại cho ta." Đầu dây bên kia, giọng nói uể oải kia khẽ cười nói. La Dũng Võ nghe xong, khuôn mặt âm trầm càng thêm âm trầm, La Dũng Võ hừ lạnh nói, "Triệu Đông Lai, đừng có giở giọng âm dương quái khí với lão tử. Đừng trách ta không nhắc nhở ngươi, lần này chúng ta e rằng đều gặp phiền phức." Đầu dây bên kia chính là quân phiệt Quan Đông hành tỉnh, Triệu Đông Lai, Triệu đại soái. "Ha ha, là các ngươi Quan Tây gặp phiền phức." Triệu Đông Lai nghe La Dũng Võ nói, thản nhiên cười nói, "Họ La, đừng có nói chuyện giật gân, hiện tại ai mà không biết Quan Tây đại quân các ngươi bị Quan Nam đại quân đánh cho tan tác. Muốn cầu người giúp đỡ thì phải có thái độ cầu người, hiểu chưa?" "Hừ, ta nói chuyện giật gân." La Dũng Võ hừ lạnh nói, "Lưu Cường chết ngươi có biết không? Trần Hào, kẻ mang binh đánh giặc xuất thần nhập hóa kia có thực lực giống chúng ta ngươi có biết không? Hắn châm ngòi ly gián giữa ta và Lưu Cường, cuối cùng hại chết Lưu Cường, thành công thượng vị, trở thành đại soái mới của Quan Nam ngươi có biết không? Giờ ngươi còn nói ta nói chuyện giật gân sao?" Trên đường trở về, La Dũng Võ đã cẩn thận thăm dò, phân tích từng tầng, gần như đã làm rõ chân tướng sự việc. Trần Hào này, không biết lúc nào luyện thành thực lực cấp nguyên soái, rồi ẩn núp bên cạnh Lưu Cường, cam nguyện làm tay sai cho Lưu Cường, giúp Lưu Cường thu thập võ công. Đồng thời, đối phương cũng âm thầm châm ngòi, lợi dụng Lý Quân Sinh đánh chết con trai của La Dũng Võ, dẫn phát mâu thuẫn giữa Quan Nam và Quan Tây, khi hai bên bùng nổ xung đột chiến tranh, lại giả mạo La Dũng Võ ra trận, giết chết tổng chỉ huy tư lệnh Quan Nam đại quân là Chu Chính Kỳ, khiến Lưu Cường hiểu lầm La Dũng Võ phá vỡ quy tắc, đột nhập Quan Tây trả thù. Trong quá trình này, đối phương lại đục nước béo cò, giết cả nhà La thị của La Dũng Võ, cuối cùng dẫn đến đại chiến giữa La Dũng Võ và Lưu Cường. Sau đó thì đơn giản, đối phương có thực lực cấp nguyên soái, sau khi La Dũng Võ và Lưu Cường đại chiến, hai bên tiêu hao nghiêm trọng, Lưu Cường lâm vào suy yếu, đối phương lợi dụng thực lực cấp nguyên soái giết Lưu Cường. Sau đó, đối phương thừa dịp Quan Nam đại quân thất bại, giả truyền thủ dụ của Lưu Cường, trở thành tổng chỉ huy Quan Nam đại quân, đồng thời sử dụng năng lực đánh trận xuất thần nhập hóa, ngồi vững vị trí này. Cuối cùng, sau khi trải qua liên tiếp thắng trận, tích lũy đủ danh vọng, cuối cùng lại coi La Dũng Võ là công cụ, khơi mào tin Lưu Cường chết, khiến Quan Nam đại quân tuyệt vọng, quân tâm dao động, rồi Tô Lăng đứng ra xoay chuyển tình thế. Đây chính là quá trình mưu đồ của đối phương. Mặc dù trong đó có rất nhiều vấn đề nhỏ, ví dụ như đối phương làm thế nào khống chế nhiều thông tin chi tiết như vậy, còn làm thế nào dẫn dắt Lý Quân Sinh vừa lúc xuất hiện tại Quan Tây giết con trai của La Dũng Võ, và làm thế nào tìm thấy đối phương khi Lưu Cường suy yếu, vân vân.
Những vấn đề này, La Dũng Võ còn chưa nghĩ rõ, nhưng loại bỏ những vấn đề nhỏ này, logic của một loạt mưu đồ này là hợp lý. Bởi vậy, La Dũng Võ mới ý thức được Trần Hào này đáng sợ đến mức nào. Một kẻ có thực lực cấp nguyên soái, còn dùng binh xuất thần nhập hóa, đánh trận bách chiến bách thắng, đồng thời còn vô cùng mưu mô, xảo trá. Điều này đã uy hiếp nghiêm trọng đến không gian sinh tồn của các nguyên soái khác. Chính vì nhận thức được điểm này, La Dũng Võ mới rút lui nhanh chóng ở Nam Lĩnh Thành. La Dũng Võ nhất định phải liên hợp hai nguyên soái khác, nhanh chóng tiêu diệt đối phương. Nếu không, tùy ý để nó ngồi vững vị trí đại soái Quan Nam, tiếp tục tăng thực lực, bọn họ sẽ nguy hiểm. Quả nhiên, sau khi La Dũng Võ kể lại phân tích của mình về mưu đồ của Trần Hào, ban đầu, Triệu Đông Lai nghe còn hờ hững, nhưng càng nghe, Triệu Đông Lai càng nghiêm túc. Khi La Dũng Võ nói xong, Triệu Đông Lai cũng ý thức được tính nghiêm trọng của tình thế. Ngươi nói đều là thật. Triệu Đông Lai giọng điệu trịnh trọng hỏi. Ngươi hẳn là có gián điệp ở Quan Nam chứ? Chờ gián điệp của ngươi đem chuyện xảy ra ở Nam Lĩnh Thành truyền về, chẳng phải ngươi sẽ biết. La Dũng Võ cười lạnh nói. Triệu Đông Lai nghe vậy, rơi vào trầm mặc. 4 đại hành tỉnh đều cài gián điệp vào hành tỉnh của đối phương, dò xét mọi động tĩnh trong tỉnh của 3 đối thủ. Bởi vậy, về việc Trần Hào có năng lực mang binh đánh giặc xuất thần nhập hóa, gián điệp của Triệu Đông Lai đã sớm truyền tin về, không cần nghi ngờ. Mà nếu như La Dũng Võ nói là thật, vậy Trần Hào này đúng là một nhân vật vô cùng đáng sợ. Từ không là gì đến quật khởi, bọn họ mất mấy chục năm mới đi đến vị trí hôm nay, nhưng đối phương lại trong thời gian ngắn hơn 1 năm, thông qua mưu đồ đã đứng ở độ cao tương tự, thủ đoạn như vậy, quả thực khủng khiếp. Suy nghĩ liên tục, Triệu Đông Lai trong điện thoại nói, chờ ta nhận được tin tức rồi nói sau. Nếu quả thật như ngươi nói, vậy chúng ta sẽ liên lạc với Bàng Hổ, thừa dịp nhược điểm thể năng của đối phương còn chưa được bù đắp, cùng nhau liên thủ tiêu diệt hắn từ trong trứng nước. Tốt, vậy ngươi nhận được tin tức thì liên lạc lại ta. La Dũng Võ cũng biết nói miệng không bằng chứng, chỉ có chờ đối phương nhận được tin tức mới tin lời La Dũng Võ, thế là gật đầu nói. Sau đó, hai người liền kết thúc cuộc trò chuyện. Sau đó, La Dũng Võ lại gọi điện thoại cho Bàng Hổ ở Quan Bắc. La Dũng Võ đang liên lạc với quân phiệt Quan Đông hành tỉnh Triệu Đông Lai và quân phiệt Quan Bắc hành tỉnh Bàng Hổ, chuẩn bị liên hợp hai người đối với ký chủ triển khai đòn sấm sét, tiêu diệt ký chủ từ trong trứng nước. Quan Nam hành tỉnh, Quan Nam thành. Tô Lăng lại trở về Quan Nam thành, chỉ có điều, lần trước khi rời đi, hắn vẫn chỉ là một phó quan nhỏ bên cạnh Lưu Cường, nhưng bây giờ trở lại, hắn đã trở thành đại soái mới của toàn bộ Quan Nam hành tỉnh. Hơn 3 tháng thắng liên tiếp đã khiến danh xưng chiến thần của hắn sớm truyền khắp Quan Nam, thậm chí cả 3 hành tỉnh khác. Mà sau trận chiến với La đại soái ở Nam Lĩnh thành, thực lực của hắn cũng đã được hơn 1 vạn, 2 vạn người ở đó công nhận. Đồng thời, cũng bị gián điệp của 3 đại hành tỉnh đem tin tức này truyền về. Sau đó, hắn lấy lý do bị thương trong trận chiến với La đại soái, cần tĩnh dưỡng, trở về Quan Nam. Về phần chiến tranh Quan Nam, hắn dùng điện thoại điều khiển chỉ huy. Vừa hay hắn hiện tại đã là đại soái, không thích hợp tự mình mang binh đánh giặc, nhưng chỉ huy vẫn không có vấn đề. Trên đường trở về, hắn cố ý hãm lại tốc độ, đợi đến khi tin tức truyền ra mới đến Quan Nam thành. Bởi vậy, khi hắn trở lại Quan Nam thành, toàn bộ bách tính và binh lính, quân quan Quan Nam thành, dù là thật tâm hay giả dối, đều ra đường chào đón hắn, nhất là đám quân nhân của các võ quán môn phái ở Quan Nam thành trước đó. Bởi vì đã chứng kiến thủ đoạn của Tô Lăng, hiện tại có thể nói là đặc biệt ân cần, đứng hai bên đường, trên mặt chất đầy nụ cười nhiệt thành, rất sợ cười không đủ tươi sẽ bị Tô Lăng ghi hận. Đứng trên ghế sau của một chiếc xe Jeep mui trần, Tô Lăng theo xe chạy chậm rãi trên đường phố Quan Nam thành, đem mọi hành động, lời nói của người xung quanh thu vào mắt, trong lòng cũng không bất ngờ. Muốn sinh tồn trong thời loạn, những đạo lý đối nhân xử thế này đều là nhất định phải hiểu. Kết thúc cuộc diễu hành nguyên soái, Tô Lăng liền trở về phủ đại soái Quan Nam thành, sau đó không chậm trễ một khắc, sai người chỉnh lý tài chính của Quan Nam hành tỉnh những năm gần đây, hạch toán xem còn bao nhiêu tiền, bởi vì hắn muốn mua máy bay. Về phần thông tin trong đầu mà hắn vốn đã biết, La Dũng Võ muốn liên hợp Triệu Đông Lai Quan Đông và Bàng Hổ Quan Bắc, tiến hành đòn tập sát sấm sét đối với hắn cũng không hề để ý. Mọi hành động của 3 người đều nằm trong tầm kiểm soát của hắn, chỉ cần có hành động là hắn có thể lập tức phát hiện, từ đó sớm tránh né, 3 người này muốn cùng tiến tới tập sát hắn là không thể. Rất nhanh, theo mệnh lệnh của đại soái mới nhậm chức, phủ đại soái tới một đám kế toán miễn phí, lấy ra tất cả sổ sách của phủ đại soái, bắt đầu ngày đêm hạch toán. Tô Lăng mặc dù có thể nhìn thấy thông tin về cuộc đời người khác, nhưng đối với việc hạch toán này cũng chỉ có thể từ từ làm, bởi vì toàn bộ thuế và các khoản thu nhập khác của Quan Nam hành tỉnh đều đến từ khắp nơi trong tỉnh, người khác nhau, căn bản không thể có người biết toàn bộ. Tô Lăng trừ phi đem những người này, hoặc là tất cả nhân viên hạch toán thuế vụ ở các thành thị, hương huyện tìm đến, rồi đem thông tin về cuộc đời của tất cả những người này xem một lượt, sau đó tự mình hạch toán trong đầu. Nhưng khối lượng công việc này có chút lớn, hơn nữa đối với hắn có chút tốn sức, hắn cũng không muốn. Đã chinh chiến lâu như vậy, nếu còn phải tự mình làm, vậy hắn làm nguyên soái này để làm gì? Bởi vậy, hắn lựa chọn để các kế toán Quan Nam thành dùng sổ sách thuế vụ và các khoản thu nhập khác để hạch toán. Hiệu suất hạch toán thủ công như vậy mặc dù có chút chậm, nhưng vừa hay, Tô Lăng tranh thủ thời gian này, tìm kiếm đường tắt mua máy bay. Từ khi tiến vào thế giới này lâu như vậy, hắn không quan tâm đến vấn đề này,
bởi vì lúc đó chưa cần đến. Mà sau đó bắt đầu chú ý, lại phát hiện không có con đường nào, bởi vì cho dù là thăm dò thông tin về cuộc đời của 4 đại nguyên soái, hắn cũng không tìm thấy thông tin liên quan. Điều này khiến Tô Lăng cảm thấy có chút kỳ quái. Mặt khác, còn có một hiện tượng kỳ quái, vẫn luôn ẩn giấu trong lòng Tô Lăng không ít thời gian. Đó chính là, trong thế giới này, ngoài 4 đại hành tỉnh Quan Đông, Quan Tây, Quan Bắc, Quan Nam do 4 đại nguyên soái cai trị, kỳ thật giữa 4 đại hành tỉnh này còn có một Quan Trung tồn tại. Nhưng Quan Trung này chẳng những không hề có cảm giác tồn tại, vị tổng thống ở Quan Trung kia, trong thông tin về cuộc đời của 4 đại nguyên soái, dĩ nhiên cho đến nay đều không chú ý đến. Năng lực mà hắn vốn đã biết trong đầu Tô Lăng, chưa từng thu được thông tin phản hồi về vị tổng thống này. Nếu như nói, khi hắn vẫn là phó quan bên cạnh Lưu Cường, không gây được sự chú ý của đối phương thì thôi. Nhưng sau khi hắn trở thành tổng chỉ huy tư lệnh Quan Nam đại quân, dẫn đầu Quan Nam đại quân bách chiến bách thắng, một đường đoạt lại 8 tòa thành đã mất, đánh cho Quan Tây đại quân tan tác, lui về biên giới, như vậy mà vẫn không gây được sự chú ý của vị tổng thống này, thì vô cùng kỳ quái. Chớ nói chi, hắn hiện tại đã là nguyên soái Quan Nam hành tỉnh. Vị tổng thống này, sao lại Phật hệ như vậy? Tô Lăng có chút không hiểu. Bất quá, do bận rộn, hắn cũng không để trong lòng. Nhưng rất nhanh, Tô Lăng không thể không truy đến cùng chuyện này. Bởi vì, sau khi tìm hiểu nhiều mặt, hắn biết được, muốn mua máy bay, phải liên hệ tổng thống Quan Trung. Có chút không hợp lý, tài nguyên máy bay của thế giới này lại do tổng thống khống chế. Biết được tin tức này, Tô Lăng vô thức bắt đầu phân tích. 4 đại nguyên soái của thế giới này, bề ngoài là do tổng thống Quan Trung thống trị, nhưng trên thực tế lại chiếm cứ 4 đại hành tỉnh Quan Nam, Quan Bắc, Quan Đông, Quan Tây, trở thành thổ hoàng đế một phương. Hơn nữa, 4 đại nguyên soái đều có được lực lượng phi thường, có thể tung hoành thiên quân vạn mã, bách chiến bách thắng. Thế giới như vậy, nếu tổng thống Quan Trung không có thực lực áp chế 4 đại nguyên soái, thì không thể nào nắm giữ tài nguyên như máy bay trong tay. Lại thêm, từ khi Tô Lăng tiến vào thế giới này, mặc dù không nói làm việc gì cũng kinh thiên động địa, gây chú ý toàn dân, nhưng ít ra việc hắn dẫn đầu Quan Nam đại quân, bách chiến bách thắng, đoạt lại toàn bộ 8 tòa thành đã mất, tuyệt đối là chuyện mà phàm là người có chút địa vị và con đường đều sẽ chú ý đến hắn. Trên thực tế, đúng là như vậy, trên vùng đất này, cơ bản những nhân vật tai to mặt lớn mà Tô Lăng từng nghe qua khi còn ở bên cạnh Lưu Cường, đều đã chú ý đến hắn vì chuyện này, rồi hai bên sinh ra liên quan, khiến Tô Lăng có thể nhìn trộm thông tin về cuộc đời của đối phương. Thế nhưng, duy chỉ có vị tổng thống này là không. Nói cách khác, đối phương cho dù sau khi Tô Lăng làm ra chuyện lớn như vậy, nổi danh khắp 4 đại hành tỉnh Quan Nam, Quan Bắc, Quan Đông, Quan Tây, cũng chưa từng chú ý đến Tô Lăng dù chỉ một chút. Hiện tượng kỳ quái như vậy, cộng với việc nắm giữ tài nguyên máy bay một cách không hợp lý, thật quá không hợp lẽ thường, xem ra phải đi gặp vị tổng thống này. Đối với việc tổng thống không hề chú ý đến hắn, lại thêm việc nắm giữ tài nguyên máy bay một cách không hợp lý, Tô Lăng quyết định đi gặp vị tổng thống này. Nghĩ là làm, Tô Lăng lập tức sai người chuẩn bị xe đi Quan Trung. Mà theo hành động của Tô Lăng, gián điệp của 3 tỉnh khác tiềm phục tại Quan Nam thành cũng nhao nhao hành động, đem tin tức hắn chuẩn bị đi Quan Trung truyền cho La Dũng Võ, Triệu Đông Lai, Bàng Hổ 3 vị nguyên soái. 3 người nhận được tin tức, lập tức liên lạc với 2 người còn lại. Trần Hào muốn đi Quan Trung, đây là cơ hội tốt để ra tay. Hắn đi Quan Trung làm gì? Bái kiến tổng thống. Hắn mặc dù được Quan Nam đại quân tán đồng, bản thân cũng tích lũy đủ danh vọng và thực lực, nhưng cuối cùng không phải chính thống, không được tổng thống thụ chức, đoán chừng là muốn đi Quan Trung để được tổng thống công nhận. Hắn sẽ không giết tổng thống chứ? Khó nói, với thủ đoạn mưu mô của hắn, làm ra chuyện gì ta cũng không ngạc nhiên, bất quá, tổng thống có quốc vận hộ thân, há dễ giết như vậy. Cũng đúng, nếu dễ giết như vậy, ngươi e rằng đã sớm ra tay. Ha ha, rõ ràng là ngươi không nên nói là người khác. Thôi, đừng nói nhảm, chỉ hỏi các ngươi, có ra tay không? Cơ hội tốt như vậy, tự nhiên không thể bỏ qua. Làm. Tốt, vậy chúng ta 3 người lập tức khởi hành, để ngành tình báo của 3 bên chúng ta tùy thời báo cáo hành tung của hắn. Hắn cho dù có năng lực lớn đến đâu, có thể lừa gạt được một bên tình báo, chẳng lẽ còn có thể đồng thời lừa gạt được 3 bên tình báo. Thương nghị xong, La Dũng Võ, Triệu Đông Lai, Bàng Hổ 3 nguyên soái lập tức khởi hành, hẹn một địa điểm, rồi từ khu vực của mình nhanh chóng đến. Binh quý thần tốc, bọn họ phải nắm bắt cơ hội này, giáng cho Trần Hào, kẻ vừa mới thăng cấp, địa vị bất ổn, vẫn còn nhược điểm, lại quỷ kế đa đoan, một đòn sấm sét, sớm tiêu diệt. Bởi vậy, lần này bọn họ cũng không đi xe, trực tiếp dựa vào thể phách cường hãn vượt qua người thường hơn 10 lần, trong đêm chạy vội hơn 1000 dặm, chạy đến nơi tập hợp. Mà trước khi đến, bọn họ cũng ra lệnh cho ngành tình báo của mình bắt đầu để gián điệp tiềm phục tại Quan Nam liên tục báo cáo hành tung của Tô Lăng. Đến lúc đó bọn họ sẽ tìm nơi gọi điện thoại đến hỏi, rồi đối chiếu với nhau. Cứ như vậy, từ khi Tô Lăng rời khỏi Quan Nam thành, đường đi đến Quan Trung của Tô Lăng đều nằm trong tầm kiểm soát của 3 người. Sau khi đối chiếu thông tin, 3 người xác định một địa điểm thích hợp để mai phục trên đường đi Quan Trung của Tô Lăng, làm điểm phục kích. 3 người thân là nguyên soái, lại ẩn thân tại điểm phục kích này, chỉ chờ Tô Lăng đến, liền ra tay sấm sét, tiến hành chém đầu. Sau đó, 3 người chờ đợi, chính là một ngày một đêm. Đừng nói Tô Lăng, ngay cả một bóng ma cũng không thấy. Chuyện gì xảy ra?
Ba người trong lòng đầy hoang mang và khó hiểu. Rõ ràng mạng lưới tình báo ba bên của họ đều đã đối chiếu và xác nhận, vì sao Trần Hào lại không đến. Bọn họ lập tức gọi điện thoại về cho ngành tình báo của tỉnh mình hỏi thăm, kết quả nghe được Trần Hào không đi theo con đường đó, ngành tình báo của mỗi người bọn họ cũng vô cùng kỳ quái. Bởi vì, gián điệp của họ đều liên lạc bằng ám hiệu chuyên môn, coi như phạm sai lầm, có người bị mua chuộc hoặc bắt giữ, tra tấn bức cung ra ám hiệu, nhưng không thể cả ba bên gián điệp đều phạm sai lầm và bị bắt chứ. Nhất thời, cho dù là La Dũng Võ, Triệu Đông Lai, Bàng Hổ ba người, hay là ngành tình báo ba bên, đều có chút không hiểu. Mà khi họ đang hoang mang, Tô Lăng đã từ một con đường khác tiến vào quan trung. Quan trung này quá nhỏ. Sau khi tiến vào quan trung, điều khiến Tô Lăng hơi kinh ngạc là phạm vi của quan trung lại vô cùng nhỏ. Trong cảnh nội chỉ có 5 tòa thành, trong đó lớn nhất gọi là Quan Kinh thành, tổng thống liền ở trong phủ tổng thống. Tô Lăng cũng không chậm trễ, trực tiếp đi Quan Kinh thành, một đường xuyên qua Quan Kinh thành tương đối lớn, đi đến trước phủ tổng thống. Trước cổng chính phủ tổng thống có lính canh gác, nhưng lại cực kỳ lỏng lẻo, toàn bộ thân hình đều đứng không thẳng, không có chút tinh thần, ngáp liên tục. Hơn nữa, Tô Lăng nhìn quanh bốn phía, phát hiện lực lượng phòng ngự của phủ tổng thống cũng rất yếu, điều này lại khiến Tô Lăng cảm thấy kỳ quái. Lực lượng phòng ngự yếu như vậy, chẳng lẽ không sợ người ám sát tổng thống? Hay là tổng thống có võ lực kinh người, làm cho những lính canh này chỉ là tùy tiện cho có? Tô Lăng trong lòng không nhịn được suy đoán. Bất quá, người đã đến, cho dù có kỳ quái đến đâu, hắn cũng phải gặp vị tổng thống này một lần. Thế là, Tô Lăng tự giới thiệu, quan Nam Trần Hào, cầu kiến tổng thống. Thế nhưng, lính canh sau khi nghe xong, quay đầu đánh giá Tô Lăng một chút, rồi tùy ý giơ tay hất ngón tay cái ra sau, nói, vào đi. Tô Lăng không ngờ lính canh lại tùy ý cho hắn vào như vậy. Trong lòng hắn cảm giác kỳ quái lại càng thêm nồng đậm. Bước vào phủ tổng thống, Tô Lăng trong lòng đầy nghi hoặc đối với tất cả những điều không hợp lý này, lại thêm thực lực đã đứng ở hàng ngũ đỉnh cao của thế giới này. Bởi vậy, hắn căn bản lười lãng phí thời gian thăm dò bố cục của phủ tổng thống, trực tiếp đi thẳng vào. Thế nhưng, trên đường đi, phủ tổng thống trống rỗng, căn bản không có ai. Tô Lăng đi sâu một hồi lâu, mới mơ hồ nghe thấy chút tiếng người. Sau đó, hắn liền lần theo những âm thanh này, tiếp tục đi sâu vào. Rất nhanh, theo tiếng người càng ngày càng rõ ràng, hắn cũng xuyên qua phủ đệ xa hoa của phủ tổng thống, đi đến bên một hồ bơi lộ thiên. Chỉ thấy trong bể bơi, một ông lão tóc bạc trắng đang trần truồng dựa vào bờ, mà xung quanh ông ta, từng cô nàng trẻ trung xinh đẹp cũng trần truồng như ông ta, cùng ông ta chơi đùa dưới nước. Tô Lăng nghe thấy tiếng người chính là những người này phát ra. Ha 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 ha, đến đây nào các bảo bối. Ngươi cũng đến đây với ta. Ôi chao, dễ chịu quá. Tô Lăng đã đến, nhưng vẫn không gây được sự chú ý của lão giả trong bể bơi, đối phương thậm chí còn không thèm nhìn hắn. Ngược lại, những cô gái trẻ tuổi kia, khi nhìn thấy Tô Lăng, với lực lượng và nhanh nhẹn cân bằng đạt tới 7 trong điều kiện bình thường, có vóc dáng vạm vỡ, rắn chắc, thì mắt không khỏi sáng lên. Sau đó, các cô gái kia không những không xấu hổ, ngược lại còn cười duyên, vẫy tay với Tô Lăng, "Tiểu ca này, đến cùng nhau chơi đùa nha." Tô Lăng nhìn cảnh tượng ô uế trước mắt, nhíu mày. Trong đầu hắn liên tiếp phản hồi ra từng đoạn thông tin, tất cả đều là của những cô gái trẻ tuổi trong bể bơi, nhưng lại không có thông tin của người đàn ông duy nhất trong bể bơi, lão già râu tóc bạc trắng kia. Từ điểm này, Tô Lăng nhanh chóng đánh giá ra, đối phương hẳn là vị tổng thống từ đầu đến nay vẫn không chú ý đến hắn. Lúc này, Tô Lăng cất cao giọng nói, "Quan Nam hành tỉnh nguyên soái Trần Hào, bái kiến tổng thống." Đối phương không chú ý hắn, không sinh ra liên quan với hắn, vậy hắn liền chủ động bắt chuyện, để hai bên sinh ra liên quan. Quả nhiên, chiêu chủ động bắt chuyện này, cuối cùng đã khiến lão giả râu tóc bạc trắng trong bể bơi từ từ nhìn về phía Tô Lăng, sau đó nhíu mày nói, "Quan Nam nguyên soái không phải Lưu Cường sao?" Một câu nói, hai bên cuối cùng đã sinh ra liên hệ. Trong khoảnh khắc, trong đầu Tô Lăng hiện lên thông tin về cuộc đời của đối phương. Ký chủ và Ngũ Hoàng Minh sinh ra liên quan, thông tin về cuộc đời của Ngũ Hoàng Minh tự động sao chép, cập nhật hoàn tất. Ngũ Hoàng Minh, nam, người da vàng, 76 tuổi, người Quan Trung, nghề nghiệp tổng thống. Thông tin về cuộc đời của lão già tên là Ngũ Hoàng Minh này trong khoảnh khắc xuất hiện trong đầu Tô Lăng. Sau một khắc, một đoạn văn tự miêu tả trong thông tin về cuộc đời của đối phương, khiến Tô Lăng sững sờ tại chỗ. Ngũ Hoàng Minh nhìn cây bút không có người cầm, lại tự mình lơ lửng, cây bút kia đang lăng không vẩy mực viết chữ. Mỗi một chữ viết xong, những kiểu chữ đó đều phảng phất như sống dậy, lưu chuyển ra một vầng sáng đen quỷ dị, rồi ẩn vào bầu trời. Bởi vì cây bút quỷ dị này viết quá nhanh, trong lúc vội vàng, Ngũ Hoàng Minh chỉ mơ hồ nhớ được tên của những thiên văn tự mà nó viết. Trong đó khiến Ngũ Hoàng Minh nhớ kỹ nhất là một thiên gọi là sát bất lưu hành. Đây là Nhìn thấy đoạn miêu tả không thể tưởng tượng nổi này trong thông tin về cuộc đời của tổng thống Ngũ Hoàng Minh, Tô Lăng không khỏi ngây ngẩn cả người. Sát bất lưu hành là võ công cao cấp mà hắn đang luyện. Môn võ công cao cấp này đã được hắn luyện đến đệ tam cảnh. Võ công của thế giới này vô cùng kỳ quái, hoàn toàn khác với võ công mà hắn biết. Trước đó Tô Lăng đã từng suy nghĩ về nguồn gốc của những võ công này, nhưng do thời hạn nhiệm vụ gấp nên không nghĩ sâu, chuẩn bị hoàn thành nhiệm vụ xong, có thời gian dư dả sẽ tiến hành thăm dò. Nhưng bây giờ, từ thông tin về cuộc đời của tổng thống Ngũ Hoàng Minh,
hắn đã thấy được nguồn gốc của những võ công kỳ quái của thế giới này. Những võ công kỳ quái này lại là do một cây bút viết ra. Đây là điều Tô Lăng tuyệt đối không ngờ tới. Mặt khác, ngoài cây bút kỳ quái này, Tô Lăng cũng từ thông tin về cuộc đời của Tổng thống Ngũ Hoàng Minh, tìm được nguyên nhân vì sao sau khi hắn làm ra nhiều đại sự như vậy, đối phương vẫn không hề chú ý đến hắn. Cố gắng phấn đấu hơn nửa đời người, cuối cùng trở thành tổng thống của vùng đất này, Ngũ Hoàng Minh vào năm 50 tuổi đã đưa ra một quyết định trọng đại. Ngũ Hoàng Minh phải chinh phục phương Tây, chiếm đoạt những người phương Tây chế tạo máy bay, đại pháo, đặt vào dưới trướng thống trị. Vì thế, Ngũ Hoàng Minh đã tiêu tốn số tiền lớn, dốc toàn lực chế tạo một chiếc tàu sắt thép vượt đại dương. Thế nhưng, sau khi Ngũ Hoàng Minh dẫn quân ra khơi không lâu, Ngũ Hoàng Minh lại gặp một màn sương mù xám trên biển, chặn lại chiếc tàu sắt thép mà Ngũ Hoàng Minh chế tạo. Màn sương mù xám này rất kỳ quái, nhìn như sương mù, nhưng bề mặt lại có một tầng lực vô hình, phảng phất như bức tường. Dù Ngũ Hoàng Minh dùng hết mọi biện pháp, súng pháo oanh kích, nhân lực vượt qua, đều không thể xuyên thủng tầng lực vô hình này dù chỉ một chút. Ban đầu, Ngũ Hoàng Minh còn tưởng rằng chỉ có vùng biển này có hiện tượng thần bí này, thế là ra lệnh đổi hướng, lái về phía các vùng biển khác. Nhưng dù lái đến vùng biển nào, đều có một màn sương mù xám như vậy chặn đường. Ngũ Hoàng Minh bắt đầu hoài nghi, nếu có một màn sương mù xám như vậy tồn tại, vậy người phương Tây làm thế nào vượt qua biển cả, đến vùng đất này? Mang theo sự nghi ngờ này, Ngũ Hoàng Minh quay trở về Trung Thổ, cũng bắt giữ một số người phương Tây trên vùng đất này, hỏi bọn họ làm thế nào đến đây. Thế nhưng, những người này cũng chỉ trả lời là đi thuyền đến, nhưng khi Ngũ Hoàng Minh hỏi cụ thể là đi thuyền gì, đường biển nào, người giới thiệu là ai, thời gian nào đến, những người phương Tây này đều không trả lời được. Mặt khác, Ngũ Hoàng Minh còn phát hiện một chuyện đáng sợ. Theo binh lính sĩ quan ra khơi cùng Ngũ Hoàng Minh, từng người bắt đầu quên đi ký ức ra khơi cùng Ngũ Hoàng Minh, bao gồm cả chính Ngũ Hoàng Minh, cũng đang từ từ quên đi rất nhiều chi tiết trên biển. Ngũ Hoàng Minh không biết chuyện gì xảy ra, Ngũ Hoàng Minh chỉ có thể tranh thủ lúc còn nhớ, dùng văn tự ghi chép lại. Thế nhưng, tất cả đều vô ích, những dòng chữ ghi chép lại đó cũng đang biến mất. Những hiện tượng kỳ quái này khiến Ngũ Hoàng Minh hoảng sợ, Ngũ Hoàng Minh cho rằng mình bị nguyền rủa, bắt đầu tìm kiếm thầy thuốc khắp nơi, nhưng ký ức ra khơi đó vẫn không ngừng biến mất. Trong quá trình tìm kiếm thầy thuốc, Ngũ Hoàng Minh đã phát hiện ra cây bút quỷ dị đó. Khi Ngũ Hoàng Minh lần đầu tiên nhìn thấy cây bút đó, cây bút quỷ dị đó đang viết những dòng chữ khác. Ngũ Hoàng Minh đến nay vẫn không thể quên tên của bài viết đó là Ngũ Hoàng Minh, nhân vật tiểu truyện trong đó bao hàm cả cuộc đời Ngũ Hoàng Minh từ khi sinh ra đến khi lớn lên, thậm chí sẽ làm gì, muốn làm gì. Sau khi xem xong Ngũ Hoàng Minh nhân vật tiểu truyện này, Ngũ Hoàng Minh như rơi xuống hầm băng. Phát hiện ra cuộc đời mình lại bị một cây bút quỷ dị thao túng, dù trước đó Ngũ Hoàng Minh làm gì, nghĩ gì, thậm chí sau này muốn làm gì đều bị thao túng. Ngũ Hoàng Minh cảm thấy mình phảng phất như một con rối mặc người điều khiển. Ngũ Hoàng Minh bắt đầu hoài nghi tính chân thực của thế giới này, bắt đầu hoài nghi tính chân thực của quá khứ. Ngũ Hoàng Minh cảm thấy những gì mình nhìn thấy, nghe thấy trước mắt đều là giả. Không cam tâm bị người khác điều khiển như vậy, Ngũ Hoàng Minh quyết định triệt để buông xuôi, không còn đi theo con đường mà bản thân đã từng quy hoạch. Ngũ Hoàng Minh cố gắng để mọi người và mọi việc xung quanh đều phá vỡ lẽ thường, không còn quan tâm đến bất cứ chuyện gì và bất cứ ai bên ngoài. Ngũ Hoàng Minh muốn chống lại cây bút đã thao túng cuộc đời Ngũ Hoàng Minh đến cùng. Đoạn nhân sinh kinh lịch này chính là nguyên nhân vị tổng thống Ngũ Hoàng Minh này không hề quan tâm, không chút để ý đến Tô Lăng. Mà sau khi xem hết đoạn thông tin về cuộc đời của Ngũ Hoàng Minh này, Tô Lăng không khỏi cau mày. Khi tiến vào thế giới này, thông tin trò chơi mà hệ thống trò chơi siêu duy sát cung cấp cho hắn, thế giới này rõ ràng là một thế giới võ hiệp. Thế nhưng, thông tin về cuộc đời của tổng thống Ngũ Hoàng Minh này căn bản không hề liên quan đến võ hiệp. Hơn nữa, nhân vật tiểu truyện loại từ ngữ này rõ ràng là từ ngữ xuất hiện trong phim ảnh, tiểu thuyết hoặc là ngành nghề thiết kế trò chơi, đây chẳng lẽ là trò chơi bị lỗi? Thế mà lại bị nhân vật bên trong nhìn thấy tiểu truyện nhân vật của mình. Điều này giống như một bộ phim kinh điển của thế giới kiếp trước của Tô Lăng, thế giới của Truman. Phát hiện ra cuộc đời mình lại là một chương trình giải trí cung cấp cho người khác, không trách người ta sẽ sụp đổ. Tô Lăng bỗng nhiên hiểu rõ vì sao quan trung lại nhỏ như vậy, mà lực lượng phòng ngự bên ngoài phủ tổng thống lại yếu kém như vậy, lính canh cũng tùy ý như vậy. Truman phát hiện ra cuộc đời mình là một chương trình giải trí, ít nhất còn có thể lựa chọn chạy trốn, nhưng tổng thống Ngũ Hoàng Minh này ngay cả lựa chọn chạy trốn cũng không có. Vùng biển bên ngoài vùng đất này đều là bản đồ chưa khai phá, đối phương căn bản là không thể chạy thoát. Bởi vậy, đối phương chỉ có thể dùng thái độ buông xuôi như vậy để chống lại. Sau khi hiểu rõ ngọn nguồn, Tô Lăng đột nhiên cảm thấy vị tổng thống trước mặt có chút đáng thương, nhưng cùng với việc đồng cảm với đối phương, hắn lại nảy sinh hứng thú nồng đậm với cây bút quỷ dị kia. Cây bút này rõ ràng là nguồn gốc của những võ công kỳ quái của thế giới này. Nếu như hắn có thể có được và sử dụng cây bút này, tự mình viết một môn võ công thích hợp với bản thân, có thể nhanh chóng luyện thành, vậy hắn trong khoảnh khắc có thể thực lực tăng vọt, nghiền ép La Dũng Võ, Triệu Đông Lai, Bàng Hổ ba nguyên soái liên thủ, trực tiếp đánh khắp thiên hạ vô địch thủ, hoàn thành nhiệm vụ trò chơi này. Vừa nghĩ đến đây, Tô Lăng căn bản lười đáp lời Ngũ Hoàng Minh, quay người rời khỏi bể bơi, đi về một hướng khác của phủ tổng thống. Trong thông tin về cuộc đời của Ngũ Hoàng Minh, hắn đã thấy Ngũ Hoàng Minh đem cây bút quỷ dị đó về phủ tổng thống. Chỉ có điều, không biết vì nguyên nhân gì,
Ngũ Hoàng Minh dường như không thể sử dụng cây bút này, chỉ có thể mặc cho cây bút này cách một khoảng thời gian, tự mình viết ra một môn võ công, rồi hóa thành kiểu chữ lưu chuyển màu đen sống dậy, ẩn vào bầu trời. Mà lần cuối cùng cây bút quỷ dị này tự mình viết ra võ công mới, đã là rất nhiều năm trước. Tô Lăng mặc dù không xác định mình có thể sử dụng cây bút quỷ dị này hay không, nhưng có năng lực mà hắn vốn đã biết, trong lòng hắn cực kỳ muốn thử xem, vạn nhất thì sao. Đối với việc Tô Lăng rời đi bất lịch sự, Ngũ Hoàng Minh, vị tổng thống đã triệt để buông xuôi này, cũng không để trong lòng. Lão vốn không muốn chú ý đến bất kỳ ai và bất cứ chuyện gì bên ngoài, người này đột nhiên đến đã khiến lão cảm thấy phiền phức, hiện tại không nói một lời rời đi thì không thể tốt hơn. Bất quá, thấy Tô Lăng không quay lại đường cũ, mà đi vào bên trong phủ tổng thống, về phía một nơi mà trước mắt lão không có nhiều. Ngũ Hoàng Minh trong lòng khẽ động, cũng không quan tâm đến việc tiếp tục phóng túng, đứng dậy soạt một tiếng, mang theo một trận bọt nước, rời khỏi bể bơi. Sau đó, Ngũ Hoàng Minh cứ như vậy trần như nhộng đi theo sau lưng Tô Lăng. Tô Lăng một đường đi sâu vào bên trong phủ tổng thống, lần theo thông tin về cuộc đời của Ngũ Hoàng Minh, trực tiếp đi đến một tiểu viện. Tiểu viện này trong phủ tổng thống như vậy không chút nổi bật, diện tích cũng không rộng rãi, các loại bố cục cũng cực kỳ bình thường. Chỉ là trong tiểu viện có một bàn đá, mà trên bàn đá trưng bày bút mực giấy nghiên đã phủ đầy bụi. Mà trong đó, cây bút liền rõ ràng là cây bút mà Ngũ Hoàng Minh đã thấy trong thông tin về cuộc đời của mình. Tô Lăng sau khi đi vào tiểu viện này, liền khóa chặt cây bút quỷ dị này, cẩn thận quan sát. Cây bút này có hình dáng, chính là một cây bút lông bình thường. Trong số bút mực giấy nghiên trên bàn đá, là vật bình thường nhất. Ngòi bút lông tơ, không có bất kỳ dấu mực nào. Sau khi quan sát một lát mà không phát hiện ra gì, Tô Lăng liền muốn đi qua, cầm cây bút này lên, xem năng lực mà hắn vốn đã biết sẽ phản hồi thông tin gì. Nhưng không đợi hắn đi qua, một giọng nói bỗng nhiên vang lên từ phía sau hắn, "Ngươi làm sao biết nơi này?" Tô Lăng nghe vậy, quay đầu lại, nhìn Ngũ Hoàng Minh không mảnh vải che thân. Lúc này, vị tổng thống này đang nhìn chằm chằm Tô Lăng, dường như muốn dùng ánh mắt nhìn thấu Tô Lăng từ trong ra ngoài. Đối với việc Ngũ Hoàng Minh đi theo, Tô Lăng sớm đã phát hiện, hắn cũng không để ý. Lúc này, nghe đối phương hỏi, Tô Lăng chỉ bình thản trả lời một câu, "Tiếp tục chơi nước của ngươi đi." Nói xong, hắn liền không để ý đến Ngũ Hoàng Minh nữa, đi đến trước bàn đá, dò xét tay nắm lấy cây bút lông trên mặt bàn. Thấy Tô Lăng chính xác nắm lấy bút lông, con ngươi Ngũ Hoàng Minh co rút lại, trong lòng xác nhận đối phương chắc chắn biết lai lịch của cây bút này. Bất quá, những năm gần đây, Ngũ Hoàng Minh vẫn không thể sử dụng cây bút này, thế là hừ lạnh nói, "Đừng phí công, trên đời này không ai có thể sử dụng cây bút này." Ngũ Hoàng Minh không phải ngay từ đầu đã buông xuôi như vậy, sau khi phát hiện sự tồn tại của cây bút lông quỷ dị này, Ngũ Hoàng Minh đã từng muốn dùng cây bút lông quỷ dị này sửa lại tiểu truyện nhân vật của mình ngày đó, sửa chữa cuộc đời sau này. Đáng tiếc, dù Ngũ Hoàng Minh có nghĩ hết mọi cách, nhưng cũng không thể dùng cây bút này viết ra dù chỉ một chữ. Ngũ Hoàng Minh đã từng hiệu triệu cả nước, tìm kiếm người có thể sử dụng cây bút này viết ra chữ. Trong thời kỳ thống trị của Ngũ Hoàng Minh lúc đó, quả thật có rất nhiều người nô nức báo danh. Nhưng kết quả cuối cùng là không một ai có thể sử dụng cây bút lông quỷ dị này viết ra chữ. Về sau, Ngũ Hoàng Minh mới hoàn toàn từ bỏ, bắt đầu buông xuôi. Hiện tại, thấy Tô Lăng, vị khách lạ đột nhiên xuất hiện này cũng có ý đồ với cây bút lông quỷ dị này, trong lòng Ngũ Hoàng Minh đã đoán được kết quả. Thế nhưng, Ngũ Hoàng Minh không biết là, khi Tô Lăng nắm lấy bút, đáy mắt hắn bỗng nhiên hiện ra một chuỗi dài thông tin nhắc nhở. Chúc mừng người chơi Tô Lăng phát hiện nhất duy khí tác giả bút. Nhất duy khí tác giả bút, vật khởi nguyên sáng tạo thế giới nhất duy, duy nhất thuộc về thế giới quỷ bí võ đạo. Có thể dùng phương thức viết để sửa đổi thiết lập, xu hướng, truyền kỳ nhân vật của thế giới nhất duy quỷ bí võ đạo. Chú ý, sinh mệnh thể dưới nhất duy, bao gồm cả nhất duy, không thể sử dụng. Chúc mừng người chơi phát hiện, người chơi có thể đem vật phẩm không cần thiết đổi lấy vĩ độ điểm tương ứng ở cửa hàng vĩ độ của trò chơi siêu duy sát. Sử dụng vĩ độ điểm có thể mua sắm vật phẩm trong cửa hàng vĩ độ. Kiểm tra thấy ý thức bản thể của người chơi là sinh mệnh 3 chiều, phù hợp điều kiện sử dụng nhất duy khí tác giả bút. Liên tiếp 4 thông tin động thái trò chơi xuất hiện ở đáy mắt Tô Lăng. Nhìn 4 thông tin này, Tô Lăng không khỏi ngây ngẩn cả người. Từ 4 thông tin động thái trò chơi này mà xem, cây bút trong tay hắn gọi là nhất duy khí tác giả bút, mà thế giới quỷ bí võ đạo mà hắn tiến vào chính là do cây bút tác giả bút này sáng tạo ra. Tổng thống Ngũ Hoàng Minh, còn có tất cả mọi người trong thế giới này sở dĩ không thể sử dụng cây bút này là bởi vì bọn họ là sinh mệnh của thế giới này, mà thế giới này là thế giới nhất duy, bọn họ đều là sinh mệnh nhất duy, bởi vậy cấp độ sinh mệnh không đủ, cho nên không thể sử dụng cây bút này. Mà ý thức bản thể của hắn chính là sinh mệnh 3 chiều, cho nên phù hợp điều kiện sử dụng cây bút này. Bất quá, từ miêu tả liên quan đến cây bút này mà xem, hắn sử dụng cây bút này cũng chỉ có thể sử dụng ở thế giới này, không thể sửa đổi thế giới nhất duy khác. Chẳng khác gì là nhiệm vụ trò chơi lần này của hắn kết thúc, không nói trước có thể mang đi cây bút này hay không. Cho dù có thể mang đi, cây bút này cũng coi như vô dụng, bởi vì không thể sử dụng ở thế giới không phải quỷ bí võ đạo. Hiểu rõ ý tứ này, Tô Lăng lập tức nhíu mày. Cho dù thông tin trò chơi thứ 3 nhắc nhở hắn có thể đem nhất duy khí này đổi thành vĩ độ điểm rồi mua sắm vật phẩm trong cửa hàng vĩ độ của chính phủ, nhưng mọi người đều biết, bất luận trò chơi gì, người chơi có thể lỗ,
nhưng chính phủ vĩnh viễn sẽ không lỗ. Cho nên, Tô Lăng luôn cảm thấy đem vật phẩm này cho chính phủ thu hồi sẽ rất thiệt thòi. Bất quá, trước mắt không phải lúc cân nhắc vấn đề này, dù sao hắn còn cách hoàn thành nhiệm vụ đánh khắp thiên hạ vô địch thủ một chút. Lúc này, Tô Lăng cầm tác giả bút bắt đầu lăng không múa bút vẩy mực, viết. Thế nhưng, theo hắn viết từng nét một, tác giả bút lại không hề có phản ứng, cũng không có hiện tượng kiểu chữ màu đen quỷ dị, tràn ngập lưu quang, rồi sống dậy, ẩn vào bầu trời như hắn đã thấy trong thông tin về cuộc đời của Ngũ Hoàng Minh. Đối diện, Ngũ Hoàng Minh thấy cảnh này, liền hừ lạnh nói, ta đã sớm nói, không ai có thể sử dụng cây bút này, giờ tin chưa? Tô Lăng lại không để ý đến Ngũ Hoàng Minh, bởi vì khi hắn không viết ra chữ, trong đầu hắn, năng lực mà hắn vốn đã biết lập tức có phản hồi. Ký chủ sử dụng sai nhất duy khí tác giả bút không tạo ra hiệu quả gì. Sửa đổi thiết lập thế giới không phải phá vỡ thiết lập thế giới, cần nghiêm cẩn, có logic, có quy luật, không thể tùy tiện thay đổi. Muốn phù hợp tính nghiêm cẩn, logic và quy luật sao? Nhìn phản hồi trong đầu, Tô Lăng trầm ngâm suy nghĩ. Từ trước mắt mà xem, hắn tiến vào thế giới quỷ bí võ đạo này, rất rõ ràng là một thế giới tiểu thuyết. Nếu không, vật khởi nguyên sáng tạo thế giới này cũng không thể gọi là tác giả bút, mà viết tiểu thuyết kỵ nhất chính là ăn thiết lập, chính là thiết lập trước sau mâu thuẫn, logic không thành lập. Vừa rồi Tô Lăng không biết điểm này, cho nên nội dung hắn viết ban đầu là ta, Trần Hào, tất cả thuộc tính tăng 100 điểm. Điều này rõ ràng đã vi phạm tính nghiêm cẩn, logic và quy luật của thế giới tiểu thuyết này, tự nhiên không thể thành công. Muốn thành công sử dụng cây bút tác giả bút này sửa đổi thế giới này, cần phải tuân theo tính nghiêm cẩn, logic và quy luật của thế giới này. Vừa nghĩ đến đây, Tô Lăng bắt đầu suy tư về những kiến thức, kinh nghiệm từ khi tiến vào thế giới này, tổng kết quy luật logic nghiêm cẩn của thế giới này. Khi hắn đang suy tư, Tổng thống Ngũ Hoàng Minh không mảnh vải che thân bên cạnh lại lên tiếng. Chỉ thấy Ngũ Hoàng Minh lạnh giọng nói, ta đang hỏi ngươi, ngươi có nghe không? Ngươi rốt cuộc làm sao biết nơi này còn có cây bút này? Ngươi biết bao nhiêu về cây bút này? Nhanh thành thật khai báo cho ta. Nói đến phần sau, Ngũ Hoàng Minh đã gầm thét lên. Bị tiếng gầm thét của Ngũ Hoàng Minh ảnh hưởng, Tô Lăng nhìn về phía Ngũ Hoàng Minh, ánh mắt lộ vẻ suy tư nói, ngươi muốn ta giết ngươi sao? Sau khi xem qua thông tin về cuộc đời của Ngũ Hoàng Minh, Tô Lăng phát hiện, kỳ thật cho dù là Lưu Cường hay là Dũng Võ, hoặc là Triệu Đông Lai, Bàng Hổ bốn nguyên soái này, đều từng muốn giết Ngũ Hoàng Minh, thay thế hành động. Nhưng có lẽ là do Ngũ Hoàng Minh có tác giả bút viết Ngũ Hoàng Minh nhân vật tiểu truyện, chiếm giữ phần diễn rất quan trọng trong thế giới quỷ bí võ đạo này, có đại khí vận, bởi vậy, những vụ ám sát Ngũ Hoàng Minh của bốn đại nguyên soái đều không thành công, ngược lại bản thân còn bị phản vệ, gặp vận rủi lớn. Không tin ta, thử mấy lần, đều bị phản vệ, sau đó bốn đại nguyên soái cũng không nhắm vào Ngũ Hoàng Minh nữa, mặc kệ đối phương làm tổng thống bù nhìn. Bản thân Ngũ Hoàng Minh cũng do chán ghét cuộc đời bị bù nhìn điều khiển này, lựa chọn tự sát, nhưng lại không thành công. Treo cổ thì đứt dây, nhảy sông được cứu lên, uống thuốc độc càng là mua phải thuốc giả, người không chết, lại chịu tội lớn. Những thủ đoạn tự sát như vậy, Ngũ Hoàng Minh đều đã thử. Nhưng không những không chết, ngược lại sau mỗi lần tự sát không thành, người thân cận bên cạnh Ngũ Hoàng Minh đều lần lượt chết một người, phảng phất như bảo toàn tử vong, đem cái chết tự sát của Ngũ Hoàng Minh chuyển sang cho người thân cận bên cạnh. Sau khi chết 10 người thân cận, phát hiện ra điểm này, Ngũ Hoàng Minh cũng không dám tự sát lung tung nữa. Nhưng lòng muốn chết của Ngũ Hoàng Minh cũng không mất, nếu có người do bốn đại hành tỉnh nguyên soái chèn ép bách tính, bóc lột mồ hôi nước mắt nhân dân, không quản ngại ngàn dặm đến quan trung, bẩm báo phủ tổng thống, Ngũ Hoàng Minh cũng sẽ mượn đó mà tuyên bố thiên hạ, mắng chửi bốn đại nguyên soái một trận, để chọc giận bốn đại nguyên soái đến giết Ngũ Hoàng Minh. Đáng tiếc, bốn đại nguyên soái cuối cùng không ai đến. Hiện tại, thấy Tô Lăng vị khách lạ này đã đến, đồng thời nghe được đối phương dường như còn thay thế Lưu Cường, trở thành nguyên soái quan Nam hành tỉnh, lại thêm đối phương dường như biết lai lịch của cây bút lông quỷ dị kia, thế là Ngũ Hoàng Minh không khỏi lại dâng lên lòng muốn chết. Tô Lăng chính là vì hiểu rõ điểm này, bởi vậy, thấy Ngũ Hoàng Minh như vậy, hắn mới lên tiếng hỏi. Hắn đây là thật sự hỏi thăm, cũng không phải là do thái độ Ngũ Hoàng Minh không tốt mà mở miệng uy hiếp. Bởi vì, hắn vừa nghĩ ra một biện pháp phù hợp tính nghiêm cẩn, logic, quy luật để sử dụng tác giả bút nhanh chóng tăng thực lực của hắn. Bất quá hiển nhiên, Ngũ Hoàng Minh không nghe ra giọng điệu hỏi thăm của hắn, chỉ cho là mình đã khiêu khích thành công, cười lạnh nói, chỉ bằng ngươi, Lưu Cường, La Dũng Võ bốn người bọn họ đều không giết được ta, chỉ bằng ngươi cũng muốn giết ta. Tô Lăng lại chỉ nhìn Ngũ Hoàng Minh, bình tĩnh nói, nếu ngươi thật sự muốn dùng cái chết để chống lại cuộc đời bị điều khiển, vậy ta cho ngươi 2 ngày thời gian bàn giao hậu sự. 2 ngày sau, ngươi có thể đến đây tìm ta nhận lấy cái chết. Nguyên bản còn vẻ mặt cười nhạt khiêu khích, Ngũ Hoàng Minh nghe Tô Lăng nói vậy, hai mắt bỗng nhiên trợn to. Nhất là câu nói đầu tiên của Tô Lăng, có thể nói đã đâm thẳng vào sâu thẳm trong nội tâm của Ngũ Hoàng Minh. Ngũ Hoàng Minh mở to hai mắt, sững sờ nhìn Tô Lăng, há to miệng, muốn hỏi thăm gì đó, nhưng nghĩ đến những năm tháng buông xuôi chống lại. Cuối cùng, Ngũ Hoàng Minh không nói gì, lựa chọn tin tưởng lời Tô Lăng, quay người rời khỏi tiểu viện này, đi bàn giao hậu sự. Mà sau khi Ngũ Hoàng Minh đi, Tô Lăng cũng không chỉ hoãn nữa, xoay tròn tác giả bút trong tay, hắn lại múa đầu bút lông, lăng không viết, mấy chữ đầu tiên chính là: Sát bất lưu hành đệ tứ cảnh huyền bí.
Muốn dùng biện pháp phù hợp với tính nghiêm cẩn, logic, quy luật của thế giới này để tăng thực lực. Vậy không thể nghi ngờ là dựa trên thiết lập vốn có của thế giới này để tiến hành viết tiếp, hoặc là thiết lập thứ hai là tiện lợi nhất. Võ công của thế giới này, mặc dù bất luận là võ công cấp thấp hay là võ công cao cấp, đều chỉ có 3 đại cảnh. Thế nhưng, cũng không có hạn chế nói, tất cả võ công đều chỉ có thể có 3 đại cảnh. Bởi vậy, Tô Lăng dựa trên cơ sở đệ tam cảnh của sát bất lưu hành, tiến hành thiết lập sáng tạo thứ hai, trực tiếp thêm ra đệ tứ cảnh trước đó chưa từng có. Điều này, tuyệt đối là biện pháp hoàn toàn phù hợp với tính nghiêm cẩn, logic, quy luật của thế giới này. Bất quá, 3 cảnh trước của sát bất lưu hành, đệ nhất cảnh tàn sát ngàn quân, đệ nhị cảnh trong vạn quân lấy thủ cấp địch tướng, đệ tam cảnh đâm một nguyên soái quân đoàn. 3 đại cảnh này điều kiện đặc biệt, độ khó là tăng dần. Bởi vậy, nếu muốn phù hợp với tính nghiêm cẩn, logic, quy luật, vậy đệ tứ cảnh mà hắn thêm vào phải dựa trên cơ sở điều kiện đặc biệt của đệ tam cảnh, lên một tầng nữa mới được.